Bạn nam chỉ cần cao trên 1m75 là được. Rồi, để qua coi nghe. Được không bác Phú? Có thấy Dạ. yêu cầu bên đó được Chào không? nhà trai, thấy yêu cầu này như thế nào? Dạ em 1m65 mà. Dạ em 1m65 mà. Được không cưng? 1m65 là cao hơn cưng rồi. Tại em muốn cải thiện cái gen của mình. Hình như anh có điều muốn nói, cứ ngập ngừng rồi thôi. Và có lẽ anh không biết rằng em cũng đang chờ đợi. Phải có rung động, Chính mình xác. phải đồng cảm cho mình mới bấm. Thật Đúng. ra bạn em rất là tốt, nhưng mà con cảm thấy là cái người mà con muốn là một người phải mạnh mẽ hơn. Bạn em thì hơi nhút nhát, con không muốn trong một mối quan hệ mà con lấn át á, con là kèo trên á. Em là Nguyễn Duy Phú, năm nay em 29 tuổi, là bác sĩ răng hàm mặt ạ. Em hiện tại đang làm ở tư nhân ở nha khoa Minh Đức. Em là quê ở Gia Lai, nhà em ở Gia Lai. Rồi em ở thành phố với ai? Thì em ở thành phố là em ở trọ một mình. Ở một mình luôn. Thôi cũng giỏi ha, một mình đi lập nghiệp, giờ thành bác sĩ rồi. Mời nhà gái. Nhà gái nói về mình nào. Lời nói đầu tiên cho em xin chào chị Ngọc Lan, con chào chú Huyền Linh, bạn nam bên kia cũng là toàn thể khán giả đang có mặt trong trường quay. Em tên là Cao Thị Thùy Trang, em 26 tuổi, quê em ở Bình Phước, nhưng mà hiện tại thì em đang sinh sống và làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh. Em đang làm công việc gì? Dạ trước đây thì em làm văn phòng nhưng mà em vừa mới nghỉ và hiện tại thì em đang là nhân viên livestream ở trên mạng. Trang ở quận mấy hả Trang? Dạ con đang ở quận Tân Bình. Tân Bình, còn Phú ở quận mấy? Hiện tại em cũng ở quận Tân Bình. Thôi ơi, quá hợp lý luôn. Trời ơi, hỏi số nhà nhau luôn. Vậy là dễ dàng rồi đấy ha Phú ha. Phú nói về ưu điểm khuyết điểm của mình đi. Em có một số ưu điểm là chịu khó làm việc, học tập cầu tiến và muốn phát triển bản thân mỗi ngày thôi. Và công việc nội trợ ở nhà thì em có thể làm được tất cả. Rồi khuyết điểm là gì Phú? Và khuyết điểm của em cũng nhiều. Thí dụ một vài cái coi. Thỉnh thoảng em nóng tính nhưng mà cũng kiểm soát được. Mình khó tính trong cái công việc ở một cái khía cạnh nào đó. Khó tính trong công việc là đúng. Trong một cái khía cạnh. Với lại công việc của em nó liên quan đến sức khỏe mọi người nữa. Dạ. Cũng phải kỹ ha. Thôi, mời nhà gái. Nhà gái có ưu điểm khuyết điểm như thế nào nè? Em nghĩ là ưu điểm của em á là sống tình cảm nè, với lại là em biết quan tâm đến mọi người. Có nghĩa là em rất là tinh tế và hay để ý đến những cái tiểu tiết á. Khuyết điểm của em chắc là em nóng tính, với lại là em không có che giấu cái cảm xúc của mình tốt á. Cho nên là nhiều lúc làm cho người đối diện không được thoải mái. Cái đó mình khắc phục được. Dạ. Đường tình duyên mình sao nè Phú? Trải qua được một mối tình thời học sinh. Thì hồi em học trong trường nội trú thì quen bạn gái cũng chỉ là qua viết thư rồi cũng quen tình cảm cái tuổi học sinh thôi. Rồi sau đó bạn nữ thì đi du học bên Mỹ. Rồi sau này ra mối tình sinh viên thì em học bác sĩ thì cũng quen được một em nhỏ hơn cùng nghề cũng được 3 năm. Rồi sau này ra có thay đổi thì hiện tại không còn quen nữa, cũng được 1 năm rưỡi. Nhà gái sao? Bạn nam có một cái điểm giống em, đó là hồi xưa cấp 3 em cũng học nội trú ở Sài Gòn. Còn mối tình đó là từ trước giờ em tìm hiểu thì cũng nhiều, nhưng mà em có 3 mối tình sâu đậm. Mối tình đầu tiên là lúc em còn sinh viên, mối tình thứ hai là lúc mà em đi làm rồi. Dạ, mối tình thứ ba cũng vậy. Mối tình nào là dài nhất? Dạ là mối tình lúc sinh viên á chị. Tính luôn thời gian quen biết á là khoảng 3 năm. Nhưng mà trong cái khoảng thời gian đó thì bạn nam có đi du học, xong rồi bọn em có chia tay một khoảng thời gian. Sau đó bạn em về thì tụi em có gặp lại nhưng mà cũng không đi đến đâu hết á. Coi như là cũng không có cái mối tình nào gọi là sâu nặng hết. Có không? Sâu nặng thêm như thế nào chị? Tức là nó sâu sắc một chút rồi. Hướng đến hôn nhân này kia Đúng đó. rồi, nó có tính tới cái chuyện hôn nhân á. Không có mối tình theo kiểu sâu nặng như vậy, nhưng mà em có một mối tình theo kiểu là rất là nhớ, gọi là có những cái bài học trong chuyện tình cảm á. Rồi coi như là cũng có kinh nghiệm ha. Dạ. Rồi bây giờ mình nói về tương lai đi. Bây giờ em mong muốn có người bạn trai như thế nào? Trưởng thành, điềm đạm. Em thích một người mà rất là trưởng thành so với em. Tại vì tính em đã hơi trẻ con ấy, nên là em muốn có một cái sự cân bằng lại trong một cái mối quan hệ. Còn về ngoại hình em có mong muốn sao không? Bạn nam chỉ cần cao trên 1m75 là được. Trời, để qua coi nghe. Được không bác Phú? Có thấy Dạ. yêu cầu bên đó được Chào không? nhà trai, thấy yêu cầu này như thế nào? Dạ em 1m65 mà. Dạ em 1m65 mà. Được không cưng? 1m65 là cao hơn cưng rồi. Tại em muốn cải thiện cái gen của mình hết. Gen bây giờ chiều cao bây giờ nó là do sữa. Nghe, do sữa, do thức ăn. Chứ nó không phải là do gen nữa đâu. Cô ấy đưa ra yêu cầu đó mình đáp ứng được bao nhiêu phần trăm? Thì em thấy những cái trước em đáp ứng được, còn cái chiều cao thì hiện tại cái thời này em Sao chưa đâu, đáp chị ứng. Lan cứu rồi, chị Lan cứu. Mang giày sao? Trời ơi dễ ẹt mà có gì đâu. Chị Lan cứu cái đó rồi. Không sao. Dạ. Giày thôi. Ừ, Rồi còn ngược lại thì Phú có mong muốn mẫu điều hình gì? lý tưởng như thế nào? Về ngoại hình trước thì là dễ nhiên xinh đó. Và chiều cao thì em cũng suy nghĩ giống bạn là cũng muốn cải thiện cái gen đời sau á. Em đều hướng tới tương lai đó.
thì em thấy là em mới số 5 thì từ mấy năm 8 trở lên là em thấy là được. Rồi sau này thì mình biết sửa rồi mọi thứ ấy nữa. Đúng rồi. Thì cái đó em đã biết rồi. Tính tình thì biết suy nghĩ. Biết suy nghĩ ha? Ai mà không biết suy nghĩ? Dạ, biết suy nghĩ theo cái hướng tích cực. Ví dụ như là một người mà chịu khó học tập, tích cực á, giả sử công việc, những cái khía cạnh trong cuộc sống chưa được thì biết lắng nghe, chịu để thay đổi vì cái chung. Dạ. Sao em gái? Thấy được không cưng? Con thấy là có thể con suy nghĩ tích cực rồi hướng đến những điều tích cực không? Trước đây á là con là một người hay suy nghĩ tiêu cực, nhưng mà con đang cải thiện cái vấn đề đó, và hiện tại á thì con nghĩ là con đã cải thiện được rất là nhiều rồi. Con còn trẻ mà sao suy nghĩ tiêu cực như vậy? Dạ, tại là bạn con hay nói á, là chuyện gì của con cũng lận đận hết á. Thường ta nói là những cô gái xinh đẹp thì hay lận đận trong chuyện tình duyên, đủ thứ chuyện đó, đúng không? Dạ. Bây giờ hôm nay mình đi với ai nè? Dạ, hôm nay con đi với chị đồng nghiệp cũ của con. Dạ, xin chào chú Quyền Linh, chào chị Ngọc Lan với chào khán giả ở tại trường quay. Dạ. Bé Trang thì dễ thương với lại tính cách khá hòa đồng, rất là hợp với bạn nam bên này. Còn chị thấy bạn nam bên này thì cũng chín chắn, nhưng mà hồi nãy bạn có nói là bạn nóng tính, với lại bé Trang cũng nóng tính, cho nên là chị sợ hai người gặp nhau thì không biết là có dung hòa được không. Dạ, thì em cũng xin chia sẻ là em nóng tính, nhưng mà trong một mối quan hệ phụ nữ với con gái, em luôn mặc định mình là sẽ là người chịu nhịn trước. Em không bao giờ mình hơn thua hay là mình muốn gì so với người con gái hết. Nhưng mà ví dụ có vấn đề xảy ra thì em muốn ngồi lại, thí dụ như xa nào mình nói trong một thời gian ngắn thôi, rồi để mình thay đổi, chứ em không có muốn hơn thua với con gái trong mọi khía cạnh luôn, chứ không phải là cái chuyện tình cảm không. Nếu được thì Trang có thể xem xét chọn bạn, thì chị thấy bạn nam bên này cũng khá hợp với em. Rồi, cảm ơn bạn. Còn em đi với ai? Dạ, hôm nay em chưa, bố mẹ chưa sắp xếp được thì hôm nay em đi một mình ạ. Không sao, bác sĩ tự lo được. Bây giờ Mở rào. bắt đầu đi Phú. Chào em. Hôm nay anh đến chương trình thì cũng có món quà tặng em, quà là được gỡ. Em cũng có món quà. Rồi hai bạn mở quà ra xem hai bạn tặng nhau cái gì và ý nghĩa món quà như thế nào. Trời ơi. Trời ơi. Gì đó Phú? Dạ, cái đồng hồ báo thức. Hay đó, cuốn này hay đó. Cuốn gì, tựa gì đó? Chuẩn bị cho con. Thôi rồi được. Dạ, thật sự thì em cái tựa đề thì con người em lúc nào suy nghĩ thì em cũng muốn những cái nó xa hơn á. Cho nên là dù công việc hay gì đó thì ý là những cái suy nghĩ mình muốn hướng đến những cái gì xa hơn á, chứ không phải là chỉ là những cái ở hiện tại á. Rồi hai bạn để quà trên bàn ngồi đối thoại với nhau đi các bạn. Thì cảm nhận đầu tiên thì anh thấy em cũng xinh xắn, dễ thương, như công chúa á. Có xinh theo cái gu của anh không? Là gu rồi, chủ yếu là phần tính cách á, mình sẽ hợp nhau á thì là mình phải đi lâu dài được. Dạ đúng rồi, em cũng quan điểm vậy đó. Em chỉ quan tâm đến ngoại hình của em thôi, còn lại là tất cả mọi người em tiếp xúc á, em không bao giờ đánh giá người khác qua cái ngoại hình hay gì hết á. Nhưng mà cái tính cách á là làm cho cái cuộc sống của mình trở nên hạnh phúc hay là không, đó là tính cách mà hai người ở cạnh nhau. Còn về vấn đề công việc thì sao? Hồi trước thì em làm văn phòng, nhưng mà bây giờ thì em làm về một cái mảng như là livestream bán hàng ở trên mạng hay gì đó. Thì anh thấy công việc đó nó như thế nào? Có ảnh hưởng gì đó anh? Và có thể là cuộc sống của em nó sẽ không kính tiếng á. Thì anh có vấn đề gì về điều đó không? Công việc thì hiện tại những người khác thì anh hiểu hơi nhiều, nhưng mà hiện tại cái mảng livestream á anh cũng chưa có kiến thức nhiều lắm. Thì hiện tại thì nếu như em biết kiểm soát công việc của mình, mọi thứ thật sự là do mình làm chủ hết, thì bản thân em phải tự tin tưởng em trước, thì người khác sẽ tin tưởng em thôi. Cái mảng này là nhiều tiền lắm đó. Em khá là nóng tính, mà lúc em nóng tính thì em hay không kiềm chế được bản thân. Anh nghĩ là khi mà hai người yêu nhau mà cãi nhau á, thì bạn nữ nóng tính thì anh sẽ phản ứng như thế nào? Thí dụ giả sử người yêu hoặc là em mà nóng tính á, thì anh trước tiên anh cũng im lặng, chứ anh cũng không có mà cãi lại, nhưng mà cũng sẽ không có bỏ đi. Ví dụ giống như người chửi có người nghe vậy đó. Chịu đựng vậy luôn hả Phú? Thì trong một cái thời gian, một cái khoảng đó sao nó bình lặng thì bắt đầu em mới vào vấn đề, là em mới nói, em chọn thời điểm thích hợp em mới nói lại cái vấn đề. Nhưng mà dạ không chú Quyền Linh, ví dụ hai người đang cãi nhau mà có một mình con cứ nói riết xong rồi bạn nam không phản ứng gì thì cũng cảm giác tốt lắm. Càng điên hơn dạ, nữa đó. Dạ. Cọc luôn á.
Vậy thì sao? Thì thật sự đối với em giao tiếp không chỉ là đơn giản là giao tiếp bằng miệng, mình có thể nghe lắng nghe bằng mắt hoặc là mọi thứ nữa. Làm sao để em cho đối phương cảm nhận là em có lắng nghe, chứ không bây giờ đang cãi thật sự sai, đang sai mà em không biết cãi lại gì. Body language chứ không phải là tác động vật lý phải không anh? Đúng rồi. Nó giận quá nó nhổ răng thôi chứ. Nó giận quá nó nhổ răng thôi chứ. Thì thật sự anh không có thích mà tác động vật lý hay gì, hoặc là sự em có nóng nảy cũng đừng có đập phá gì đó là được. Em có thể nóng cỡ nào cũng được, nhưng mà đừng có mà đập tùm lum tùm la thì anh thấy cái việc đó nó không nên á. Giả sử có thì mình nên thay đổi. Dạ. Anh có gì hỏi em không? Tất cả mọi thứ luôn. Thấy cô gái ta bản lĩnh chưa? Thì em cũng thấy em thật sự cũng bản lĩnh mà, trước những cô gái em hay lúc đầu em hơi nhát xíu thôi. Nghĩa ra người ta phải nói là nhưng mà đứng trước cô gái này em không có nói chuyện được, người ta mới thấy người ta quan trọng. Chứ đứng trước con gái là em như vậy. Rồi em bước tới đi Phú. Bước tới nắm tay, hai tay cô gái đứng lên. Tới đi thử coi sao. Nắm hai tay, nhìn thẳng vào mắt cô ấy. Nãy giờ cô nói nãy giờ đó, mà mình cảm nhận cô ấy là người thế nào? Em cảm nhận cô ấy là vừa xinh nhưng mà cũng biết suy nghĩ á, cũng có lập trường, chắc kiểu người chắc cũng thực tế. Trong cái chuyện chi tiêu á, thì anh nhận thấy anh là người chi tiêu như thế nào? Thoải mái, không biết giữ tiền, hay là biết tính toán trong chuyện tiền bạc, hay là chi tiêu biết suy nghĩ, tiết kiệm? Thật sự thì anh là một người trong mọi thứ nó có một chút luôn á. Thì anh cũng đang muốn tiết kiệm, mặc dù anh tính toán cũng hay lắm, cũng mọi thứ cũng như vậy, nhưng mà tới lúc mà mình làm á là nó đi hết. Cho nên đó cũng là có thể là điểm yếu về về cái phần mà giữ tiền của anh. Tại em hỏi như vậy tại vì em á, hồi trước em làm kế toán gần 4 năm lận, cho nên là cái chuyện tiền bạc em tính toán rất kỹ. Cho nên là em lại muốn cái người bạn trai của em á là phải thoải mái chuyện tiền bạc. Bởi vì khi mà hai người cục kỹ á thì em sẽ cảm giác nó ngột ngạt lắm. Cái gì nó cũng phải có một cái sự cân bằng thì nó dung hòa. Em rất là kỹ tính rồi thì em muốn người bạn trai của em thoải mái một xíu. Hay quá. Rồi bạn gái có hát tặng bạn nam bài không? Hình như anh có điều muốn nói, cứ ngập ngừng rồi thôi. Và có lẽ anh không biết rằng em cũng đang chờ đợi. Rồi đó, em chỉ nói lên cái tâm tư của bạn đó thôi. Dễ thương quá. Rồi các bạn về ghế ngồi đi các bạn. Nãy giờ chúng ta đã trò chuyện với nhau nhiều rồi, cũng đã nắm tay, cũng đã tiếp xúc rất gần với nhau, đã nhìn vào ánh mắt của nhau rồi. Chúng ta cũng đủ hiểu đây có phải là người mà chúng ta đang tìm kiếm hay không. Nhiệm vụ của các bạn bây giờ là nhắm mắt lại và kiểm tra lại cảm xúc của mình một lần nữa, và sẽ đưa ra quyết định sau 3 tiếng đếm của chị Ngọc Lan nhé. 1 2 3. Hết thời gian. Cô gái không bấm. Tại sao vậy em? Dạ tại vì như chú Huyền Linh nói là không phải bấm cho vui, mà mình phải có rung động, Chính mình xác. phải đồng cảm thì mình mới bấm. Đúng. Thật ra bạn em rất là tốt, nhưng mà con cảm thấy là cái người mà con muốn là một người phải mạnh mẽ hơn. Bạn em thì hơi nhút nhát, con không muốn trong một mối quan hệ mà con lấn át á, con là kèo trên á. Con nói đúng đó. Mình bấm không phải cho vui. Nếu mình cảm nhận được đây một nửa mảnh ghép của mình hẳn bấm. Không thì mình không làm mất thời gian của đối phương. Mình để cho trên sóng truyền hình rất là nhiều cái mảnh ghép khác. Họ có thể hợp với bác sĩ Phú. Thậm chí là có rất nhiều người hợp với con. Họ sẽ liên lạc với chương trình. Cảm ơn những cái gì con suy nghĩ là đúng như vậy. Có lẽ Phú hôm nay rất là gọi Hơi là rung á. Rung, hồi hộp trước Nhan sắc cô gái xinh đẹp. này. Tiêu chí của bạn về người bạn gái là như thế nào? Độc lập, mạnh mẽ và có thể tự lo cho mình được. Ủa vậy chứ bạn không lo cho ta hả? Lo ít thôi. Trời ơi, lo ít là sao được? Bên đó có lo được bên này chút xíu nào không? Em tên là gì? Dạ em tên Nguyễn Tường Vi. Tường Vi. Dạ. Tường Vi năm nay bao nhiêu tuổi nè? Dạ em 24 tuổi ạ. Rồi 24 tuổi mà dí dữ vậy nè. Trời ơi, nè Tường Vi 24 tuổi vậy là đang đi làm rồi phải không? Làm Dạ gì? đúng rồi. Em làm nhân viên văn phòng. Rồi, như đó thông tin bên đây cũng đã hiểu rồi. Để chờ chàng trai ra xem bạn sẽ nghe những gì từ bạn gái nha. Xin mời bạn trai. Các bạn, mời bạn ngồi. Bên kia là một cô gái hình như là hơi nhỏ nhắn, 24 tuổi, nhân viên văn phòng tên là Tường Vi.
Còn bạn tên là gì? Em tên là Phan Đặng Vũ Thi. Phan Đặng Vũ Thi. Dạ. Bao nhiêu tuổi? Em sinh năm 1990. 90. 23 tuổi. Ủa sao tên giống tên con gái vậy anh Linh? Dạ, ý dài chị ơi. Bạn đang làm nghề gì? Dạ, em đang làm giám định viên tại công ty Vinacontrol. Giám định viên. Thì giám định về cái gì bạn? Dạ, em giám định về mặt hàng hóa chất, xăng dầu. Hóa chất và xăng dầu. Có giám định về con người không? Cái đó thì tùy. Ngoài những cái công việc của em, năng lực của em thì em giới thiệu chị đã hiểu rồi. Ngoài ra em có còn một cái khả năng nào khác nữa không? Dạ, tại vì em quê ở Cà Mau á. Cà Mau. Dạ, thì ở dưới hay hát đờn ca tài tử rồi cái lương. Rồi chị biết. Thì em có thể hát theo được. Hát cải lương được luôn hả? Rồi em có thể hát một câu không? Hát một câu tặng bạn trai bên kia liền. Dạ, anh xin tặng bài hát, một câu hát của trong bài Tân Cổ Giao Duyên của bài Lá Trầu Xanh. Lá Trầu Xanh. Không vô cải lương á, vô vòng cổ á. Anh hứa với em khi nào chúng mình nên duyên thì một lá trầu xanh cũng nên giờ nên chồng. Rồi, bạn trai bên kia có thích nghe cải lương không? Bên đây thích nghe cải lương không? Má bà ca cải lương miết ở nhà. Giờ giá cô này ca nữa sao? Chết lắm. Nhưng tôi hỏi thật sự là bạn thích cải lương không? Không thích cải lương hả? Bạn thấy bạn nữ kia hát cải lương được không? Hay hả? Không thích mà sao hay. Rồi vậy thì nãy giờ em nghe bạn nam bên kia giới thiệu về mình rồi đó. Thì bây giờ em có thể Tường Vi có thể cho chị biết là em đi làm rồi, cũng đã 24 tuổi rồi đúng không? Chị nhìn em vóc dáng rất là năng động, rất là tràn đầy sức sống, nhựa sống. Vậy thì lý do gì em không thể tự tìm được cho mình một người bạn mà em phải đến nhờ chương trình để mai mối giùm cho em? Dạ, tại vì á em cũng đi làm nè, rồi đi học buổi tối nữa, nó cũng có thời gian nó bận rộn á. Với lại em là người sống hơi duy tâm, tức là khi mà em đi xem bói á, thì thầy bói nói em là không thể tự mình tìm kiếm tình yêu được, phải nhờ đến mai mối đến được với nhau. Dạ, có nghĩa là bây giờ em đặt cái điều đó lên là chị Cát Tường và anh Quyền Linh đúng không nè? Rồi em vậy thầy bói có diễn tả cái nhân dạng của người bạn trai tương lai của em không? Dạ không có nói, nhưng mà em bóc lên lá bài là 4 số 9 rất là tuyệt vời. Vậy bây giờ trong đầu em nghĩ, em tưởng tượng, em hình dung về người bạn trai của mình như thế nào? Trước tiên là về vóc dáng. Cao hơn em. Cao hơn em. Dạ. Em muốn cao khoảng bao nhiêu nè? 1m68 trở lên là được. 1m68 trở lên. Cao đó nha em. Còn ngoài cái chiều cao ra còn gì nữa không nè? Dạ, đối với em á là tại vì em là người sống bản năng, là thích cái gì thì làm cái đó thôi. Cho nên là chàng trai của em chỉ cần làm cho trái tim em rung động là được rồi, cũng không có cái tiêu chuẩn gì hết. Trời ơi, dễ thương chưa? Chỉ cần bạn trai làm cho trái tim em rung động thôi, chứ em không có tiêu chuẩn gì hết. Rồi, chị đồng ý với em là tình yêu mình không thể nói được những cái tiêu chuẩn gì, mình gặp mà thấy tim mình rung động là được, đúng không em? Nhưng rồi mà bạn trai cảm nghĩ thế nào khi những cái tiêu chí mà bạn gái đưa ra? Tim em rung trước rồi. Rung trước rồi. Bạn nghĩ rằng bạn gái bên kia nói rằng là tôi là người sống theo gọi là bản năng, tức là thích gì làm đó, vậy thì sao? Chắc là phải cố gắng chiều. Bạn có hay chiều? Em thì quen sống với mẹ, chiều mẹ được, chắc chiều người yêu được. Chiều mẹ khác, chiều người yêu khác chứ, tại sao lại như vậy? Luyện tập. Bạn có sống bản năng không? Thỉnh thoảng cũng có. Thỉnh thoảng. Hai người sống bản năng mà nay để sống. Tiêu chí của bạn về người bạn gái là như thế nào? Độc lập, mạnh mẽ và có thể tự lo cho mình được. Ủa vậy chứ bạn không lo cho ta hả? Lo ít thôi. Trời ơi, lo ít là sao được? Bên đó có lo được bên này chút xíu nào không? Nè em Vi nè, thì đó là những cái mà mình nghĩ là mình không cần có một cái khuôn mẫu nào hết, đúng không? Nhưng mà ít nhất bạn cũng phải có những cái điều tối kỵ của mình chứ. Bạn không thích người bạn trai của mình điều gì? Em không thích bạn trai của em đó là hay tính toán. Đó, nãy giờ chị thấy bên kia là tính toán rồi đó. Chưa gì mà tính là lo ít hay lo nhiều là thấy là không được rồi đó. Còn gì nữa không em? Em không thích người bạn trai nó hơi ủy mị quá. Ủy mị quá là suốt ngày nghe lời mẹ cũng ủy mị luôn đó. Bây giờ bạn thấy bạn gái bên kia nói chuyện thế nào? Rất dễ thương, nghe giọng gì rất dễ thương. Rất dễ thương. Rồi chúng ta chờ xem để coi dễ thương cỡ nào nha, để coi có đủ tiêu chuẩn không nha. Mập ốm thì dễ nói không? Rất dễ thương. Chú cười duyên sao mà duyên cười tươi dễ sao luôn, cười lớn quá. Tôi nghĩ rằng đây là một cô gái rất là dễ thương,
Được rồi. Nếu chúng ta nhìn sâu hơn nữa là đôi khi quyến rũ. Sâu dữ vậy. Rồi bây giờ chị sẽ là đại diện em. Chị xem coi bạn trai bên đó là có cao được 1m68 không? Nhiều khi là cao 1m86 luôn là chết luôn á. Cao không anh Linh? Cao. Cao. Dư sức. Cao không trời? Cao đó. Thôi đứng lên chị coi coi. Được. Cao to. Cao to. Bên này người ta cần cao thôi, ta đâu có cần to. Cười cũng rất là duyên dáng. Hai người giống nhau ở một điểm, hai bên cộng lại 8 mắt. Trời ơi chị ngại quá. Hồi đó giờ em hung lần nào chưa? Hồi đó giờ em có hung lần nào chưa? Dạ hôn má rồi có. Hung má thì có. Chưa có lời hung môi bao giờ. Dạ. Anh Linh bên đó có hung chưa anh Linh? Ế mà chắc chưa, bạn đây hơi nhút nhát. Rồi chúng ta sẽ gặp nhau để xem hai bạn còn nhút nhát hay không. Nào chuẩn bị, bấm màn, kéo lên. Cười có đúng đồng tiền đàng hoàng nha. Chúng ta có 2 phút để trò chuyện với nhau, để hiểu hơn về nhau và nhìn thẳng vào mắt nhau, xem mắt có long lanh hay không và tiếng sét ái tình có từ đôi mắt đấy đến với nhau không. 2 phút bắt đầu. Chào Vi. Dạ. Mình Thi. Dạ em tên Vi. Nãy giờ ngồi sau màn che thì nghe anh Thi nói chuyện. Em cũng xin tặng anh 4 câu thơ trong bài thơ giọng nói của giống của Xuân Diệu á, để nói lên cái tấm lòng của em. Tặng anh. Anh ngồi anh nói sau màn che, anh nói lòng em mãi lắng nghe. Đôi khi tiếng cười anh lại điểm, chắc đời vui khi được có anh kề. Quá tuyệt, quá tuyệt. Hay quá. Bạn nam mình thanh niên mà, nhanh lên em, thời gian nó đâu Anh thì không giỏi văn thơ, cũng không biết ca hát gì. Dạ. Thì chắc là anh sẽ bấm nút thôi. Trời ơi cái gì vậy trời ơi. Cặp này mà hôn nhau là có chừng mất 2 cái mắt kiến nữa nhờ. Còn gì nữa, chúng ta vẫn còn thời gian. Nhanh lên còn 30 giây nữa em. Hai bên. Hy vọng là sau này nếu có thời gian tìm hiểu nhau thì em sẽ đọc hết cả bài thơ cho anh nghe. Ủa nữa hả? Nữa hả? Ủa nữa hả? Ủa nữa hả? Rồi hết thời gian. Nào. Ủa nghe đọc thơ mà bên kia ủa nữa hả? Rồi chúng ta để tay vào nút. Đâu nút đâu anh? Đây đằng sau, phía sau đây. Và trong khi Tường và anh Quyền Linh sẽ đếm 3 khắc 1, 2, 3. Nếu chúng ta nhấn nút có nghĩa là chúng ta đồng ý hẹn hò với nhau. Và nếu ngược lại chúng ta không nhấn nút là chúng ta không đồng ý hẹn hò. Và bây giờ thời khắc quan trọng bắt đầu. 3 2 1. Mời hai bạn. Rồi mời hai bạn, cảm ơn bạn. Chúc mừng hai bạn đã đồng ý hẹn hò. Thì chúng ta nắm tay nhau để truyền lửa cho nhau. Cảm nhận thế nào về cái nắm tay thế này hả bạn nữ? Rung quá. Dạ bàn tay rất là mềm mại. Còn bạn nam? Đang rung. Có thấy ngọn lửa tình yêu nó đang cháy không? Từ từ về nhà đốt thêm mình. Rất là đáng yêu, rất là rung động. Ngày đánh răng mấy lần? 2 lần. Vậy cũng được. Thì có cái gì mà dơ? Dạ lâu quên thiệt lần. Lâu quên thiệt lần. Có khi tháng cũng có 1 lần rồi. Xin chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường và bạn nữ bên sau tấm rèm và tất cả quý vị khán giả đang có mặt ở đây. Em tên là Phạm Trường Nhân. Em sinh năm 1989, năm nay em 28 tuổi và em đến từ thành phố Hồ Chí Minh. Nghề nghiệp? Dạ, em làm bên một công ty quảng cáo ạ. Rồi, mời bạn nữ giới thiệu. Dạ, em chào chị Cát Tường, con chào chú Quyền Linh, chào tất cả quý vị khán giả, chào nam bên kia. Em là Trần Thị Kim Ngân, năm nay em 24 tuổi, quê gốc thì ở Huế chị, và đang làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh. Em làm công việc gì? Dạ là một giáo viên mầm non. Sao không thấy nói giọng Huế? Tại do em nói chuyện với người Nam á, môi trường công việc em tiếp xúc em nói chuyện tiếng Nam quen rồi. Bây giờ chú muốn nói con nói tiếng Huế đó con. Con có mấy mối tình rồi? Dạ 1. Lâu chưa con? Dạ gần 3 năm. Rồi đang chia tay? Tại do không hợp nhau thôi chị. Kỳ vậy, bên kia nói tiếng miền Nam thì cô trả lời tiếng Huế, xong tôi hỏi tiếng Huế cô trả lời tiếng Nam. Tại do em quen rồi. Vì sao mình quen 3 năm vì sao lại chia tay em? Không, ý là em quen có mấy tháng thôi nhưng mà chia tay cách đây 3 năm. Một mối tình một duy nhất hả? Dạ. Là lúc ở ngoài Huế là vô đây rồi? Dạ đúng rồi, ở ngoài kia. Ở ngoài kia. Vậy là coi như chưa có sâu đậm gì hết. Rồi. Thôi bỏ qua luôn. Bạn trai bao nhiêu mối tình rồi em? Chỉ là 1 ạ. 1 luôn. Rồi chia tay bao lâu rồi? Dạ được 4-5 năm rồi ạ.
Bạn gái thì sao? Em rất là xinh xắn duyên dáng, rồi sao 2 năm vừa qua mình vẫn ở một mình, chưa tìm được ai? Tại do là một giáo viên mầm non á chị, cho nên tính chất công việc cũng gọi là hơi bận rộn. Cái thời gian gần đây em cũng đang học liên thông lên đại học á, cho nên cũng không có nhiều thời gian, cũng không có tiếp xúc được nhiều người. Thời gian rảnh rỗi thì em làm gì? Em ở nhà em ngủ, em xem phim và em ngủ thôi. Vậy hả? Điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Điểm mạnh của em thì em rất là thích nấu ăn, chăm lo cho gia đình. Điểm yếu thì em nghĩ là một giáo viên mầm non nhưng mà em hát không hay, vẽ không đẹp, múa cũng không được luôn. Trời đất ơi. Thêm một điểm yếu nữa là em sống khá là nội tâm. Rồi, bạn trai điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Dạ, em nghĩ điểm mạnh của em là cũng dễ hòa đồng. Chơi những môn thể thao em chơi đủ hết, nhưng mà em chơi nhiều nhất là đá banh với lại tập võ thôi anh. Còn điểm yếu? Thiếu quyết đoán trong một vấn đề nào đó, giống như em phải suy nghĩ rất là nhiều. Có biệt tài ca hát nhảy múa gì không? Em ca cũng được nhưng chủ yếu là để tra tấn thôi. Đâu giờ tra tấn thưa coi. Thì thôi em xin phép được tra tấn tất cả mọi người ở đây ạ. Nào. Dạ. Mùa xuân vừa đến, hoa về trên những bàn tay, và em vừa đến thay màu áo mới vì anh. Nguyện cho ngày tháng em đêm sâu những sớm mai, những nhọc nhằn chớm quen vẫn trong ngần mắng em đang chờ đợi anh. Ok. Hay mà, ca tấn đâu, này là khiêm nhường rồi. Em cảm nhận giọng hát của anh như thế nào em? Hay lắm chị. Hay hả? Dạ. Con hát thử chú nghe chút xíu con. Chú Linh muốn con hát kìa. Con hát một đoạn thôi nha chú. Dạ. Hát đoạn mấy đoạn, hát con nửa đoạn cũng được. Dạ. Nhé anh, yêu em mãi luôn nhé anh, yêu em mãi luôn trong đời, mối tình ta mãi lâu dài, và em sẽ là tia nắng ấm luôn bên em, cơn gió mát luôn hiền hòa, ta cùng nhau mãi bước chung đôi trên lối về. Rồi, hát vậy là được rồi. Hai người về hát, hai người nghe được rồi đó. Rồi, bây giờ mình muốn tìm một người bạn trai như thế nào? Em đơn giản lắm, cao trên 1m7. Đơn giản trên 1m7. Chi dữ vậy? Tại em cao 1m6 rồi, em đi giày lên nữa chắc cũng 1m65. Bên kia cao nhiêu? Dạ, 1m73 ạ. Được. Thở phào nhẹ nhõm. Dạ. Tiếp. Em chỉ cần một người gọi là chăm lo cho gia đình, không có ăn chơi á chị. Dạ, không hút thuốc. Nhậu thì nhậu được nhưng mà mình biết điểm dần. Dạ, hút thuốc thì em không hút à. Nhậu thì có à. Nhưng mà em nhậu thì đến ngưỡng của em ngưng chứ em không nhậu nữa. Ngưỡng em là bao nhiêu? Dạ, vui thì 5 lon. Buồn là 5 kép. Dạ đâu đến nổi ạ. Rồi. Em rất là thích con trai mặc đồ ti. Áo sơ mi có, nhưng quần jean thì sao? Thì đang trẻ thì mặc vậy cũng được chú, từ từ mốt mình lớn rồi mình thay đổi phong cách. Có cái gì em không thích ở người bạn trai không? Gia trưởng với là ở dơ. Có ở dơ không? Chắc có. Hả? Ủa ở dơ mà chắc có là sao? Mấy ngày mới tắm lần? Ngày tắm 2 lần. Một ngày tắm 2 lần. Khi 2 ngày tắm 1 lần. Rồi quần áo rồi bao lâu mới giặt? Dạ thì em thấy nhiều làm giặt à. Ngày đánh răng mấy lần? 2 lần. Vậy cũng được. Thì có cái gì mà dơ? Dạ lâu quên thiệt lần. Lâu quên thiệt lần. Có khi 1 tháng cũng có 1 lần nè. Dạ không đến nổi. Trời ơi, mặt mày sáng sủa đẹp trai vậy mà tự nhiên thích mà không có sạch lắm là sao? Đâu, ta nói vậy thôi chứ. Dạ. Đâu đến nổi. Đợi chút, họ có gia trưởng không? Dạ không ạ. Còn gì nữa không? Còn cái thích gì bạn trai nữa không? Dạ em thích tự lập chị. Làm dâu được không? Dạ được. Được phải không? Em thấy làm dâu là bình thường. Bình thường. Rồi, dễ quá. Nghe hết rõ chưa? Dạ rõ ạ. Bao lâu thì em tiến tới hôn nhân được? Dạ em chỉ tính là 2 năm được. 2 năm nữa. Bạn thích người phụ nữ dạng hiện đại hay là truyền thống? Lai giữa hai cái truyền thống với hiện đại cũng được. Bạn trai cũng được à, ngon à, được á. Được, mà cũng sáng sủa đẹp trai à. Sao nha. Dạ chào chú. Chào em gái. Cao mét mấy, sao mấy? 6m6. 6 hay nặng nhiêu? 45. Hơi gầy chút xíu con. Dạ không sao, nuôi mập dễ lắm. Bạn trai nuôi đúng không? Bạn trai cũng hơi bê bối chút xíu, con sợ không? Cái đó mình tập từ từ được. Ảnh hơi bị cận. Không, em thích. Thích gì?
thích con trai đeo kính cận đó chị. Ồ vậy hả? Là gì hả? Hay quá thế ta. Ủa sao kỳ vậy? Dạ nhìn nó tri thức, nói chung lịch sự con nhìn con thích. Lúc hôn nhau hơi khó đó em. Dạ sao chị tháo kiến ra được ạ? Tháo kiến đâu thấy đường. Dạ không thấy đường ở nhắm mắt mà. Kinh nghiệm quá. Kinh nghiệm quá đúng không? Dạ. Rồi thôi thấy được rồi. Được rồi, cặp này ổn mà. Hôm nay mình có đi với người thân không em? Dạ em đi với em trai của em. Em trai, em ruột hả? Rồi đâu cho chị gặp em trai. Em thấy anh rể tương lai thế nào? Dạ em thấy nhìn bên ngoài thì rất là ok. Bề trong thì cũng vui vẻ. Nói chung là hai người cũng khá hợp. Em thì em không có đặt nặng cái điều gì, chỉ quan trọng là hai người có vui vẻ với nhau hay là đến được với nhau không. Anh trai nói vài câu gì với em rể tương lai đi em. Thôi thì bữa nào mình ra cà phê hay là gì đó mình nói chuyện nhiều hơn. Nhậu đi, cà phê gì? Dạ không phải nhậu thì để nói nhỏ à. Nói chung là khi nào đá bóng giao hữu anh em có thể đá với nhau. Em thấy anh chị này là thích ứng với nhau được bao nhiêu %? Em nghĩ chắc cũng được 90%. 90? Trời em sang quá, em cho số rộng quá vậy. Là tiến tới luôn 90% còn cái gì nữa. Rồi nhà trai hôm nay em đi với ai? Dạ em đi với mẹ em, vợ và mấy người bạn của mẹ em và hai người bạn thân của em ạ. Rồi Lực dạ. lượng đông đảo quá ha. Dạ vâng. Đông quá. Một tràng pháo tay cho nhà trai nha. Dạ chào cô. Chào cô. Xin chào hai MC Quyền Linh và Cát Tường và cùng các khán giả trong trường quay. Còn riêng về bé thì rất là dễ thương. Khi mà mình muốn hiểu về một con người thì cần phải có thời gian, nhưng mà cái nhìn ban đầu thì theo tôi thấy được. Thật ra mẹ đồng ý. Đúng rồi. Con em chào bác. Mợ có ý kiến gì không mợ? Khi thấy bé này bước ra là mình rất là thích. Dạ. Theo mình thấy thì hai đứa cũng hợp được khoảng 90%. Trời ơi sang quá, 90%. Cảm ơn. Được đó con, tiến tới luôn nha. Rồi vô luôn. Mợ rất thích, nhìn con bé này mợ thích lắm. Mợ thích lắm rồi đó. Bây giờ mình kéo màn lên cho hai trẻ gặp mặt. Bên nào cũng cho 90% hết trơn rồi nha. Đẹp đôi. Không gian này là của hai bạn. Anh có món quà muốn gửi tặng em. Dạ cảm ơn. Em đi làm ở đây em có gặp những khó khăn nào không? Dạ lúc đầu thì mình có một tí khó khăn về giọng nói thôi, chứ còn bình thường thì em cũng là một người quen sống tự lập rồi, cho nên em thấy cũng bình thường. Dạ. Hồi nãy anh nghe không rõ là em ở đâu nữa. Ở Tân Phú anh. Anh đi làm ở Tân Phú. Vậy hả? Em Anh làm đường nào? Chỗ Lê Cao Lãng á. Em ở Vườn Lài, đi qua có một tí. Ở Vườn Lài hả? Dạ. Thì quá gần. Tiền quá ha. Tính chuyện hẹn hò đi. Dạ, cái này thì đúng mà. gặp em cái anh khớp luôn. Nếu mà lấy nhau thì ai thích con trai thích con gái thì bày tỏ quan điểm luôn đi. Con thích con gái. Con nói với con nói với con. Chú ngoài vùng cấm địa. Em thấy con gái, tại vì em dạy mầm non á, cho nên mấy bé điệu lắm. Em cũng thích gọi là mua đồ đẹp cho mấy đứa điệu lắm. Anh thì gái hay trai thì đều được. Ủa anh là con một hay sao? Không, anh còn một người em trai nữa, nhưng mà hiện nay đang đi du học nên không có lên đây. Dạ. Em là con một. Dạ không. Quên. Có em trai mà. là... Con mới đó quên thằng em ngồi dưới rồi à. Con một mà một nhóm á. Nãy giờ họ nói chuyện với nhớ cô đó tên gì không? Cô đó tên gì? Tên gì anh? Dạ rung quá quên. Trời ơi. Hỏi đi. Hỏi em tên gì? Nói chứ em cũng không biết anh tên gì luôn. Không, anh tên Sao là... nói trễ quá vậy? Để chừng nào xong về hắn nói. Dạ, anh tên đủ là Phạm Trường Nhân. Em là Ngân, Kim Ngân. Kim Ngân. Vàng bạc á. Dạ. Các bạn nãy giờ nói chuyện cũng nhiều rồi. Mình nhắm mắt lại, mình cảm nhận xem nãy giờ mình nói gì, rồi cái đối phương của mình như thế nào, rồi một câu nào đó thật là lãng mạn dành cho nhau. Anh thì khi mà gặp em thì nói chung là chữ nó trong đầu nó năm bài hết trơn rồi. Nhưng mà hy vọng là anh sẽ có được một cơ hội được tìm hiểu em nhiều hơn. Em không biết nói gì hết. Rồi em sẽ nói bằng nút bấm. Hết thời gian. Chúng tôi là chiếc cầu nối để các bạn có thể tiến xa hơn trên con đường hạnh phúc. Chính vì thế nên quyền quyết định chúng tôi không xen vào.
chuyện là do trái tim của các bạn, xem có cùng chung nhịp đập hay không. Nào, chuẩn bị. Chúng ta sẽ quyết định sau 3 tiếng đếm. 1 2 3. Hết thời gian. Tốt. Trời ơi, muốn xỉu luôn rồi. Rung quá hai em. Dạ. Bạn trai hồi hộp. Bạn nam rất hồi hộp. Mà phải chín chắn chút xíu nữa chàng trai nha. Nào, nắm tay nhau. Người ta đưa tay rồi mà bạn còn chần chờ đúng nữa. quá. Anh hiền quá. Anh hiền quá. Hiền Hôn quá. nhau một cái. Nãy em có sợ bạn gái không bấm nút không? Dạ cũng có à. Thì không hút thuốc chứ uống rượu bia là được. Không hút thuốc, không uống rượu bia. Mà đàn ông bây giờ hiếm lắm, ai cũng nhà. Ví dụ như cái anh sale ngồi ở bển á, cái nghề nghiệp của ảnh là đi làm nhiều. Tùm lum chắc chắn đàn ông phải có hút thuốc uống bia rồi. Bên đó sao anh ơi? Hỏi coi, hút thuốc uống rượu bia không? Hút thuốc thì không. Bia thì uống được 1 chai 2 chai là xỉn rồi. Vậy là không có nhiều, không có nhiều. Được. Vậy là cũng có khả năng. Rất là thước tha, rất là nữ tính trong tà áo dài duyên dáng Việt Nam. Chị chào em. Dạ, Em tên gì? Dạ em tên là Thanh Vi ạ. Thanh Vi. Dạ. Năm nay em bao nhiêu tuổi? Dạ em sinh năm 92, năm nay em 21 tuổi ạ. 21 tuổi. Em đang làm gì? Công việc dạ em mới vừa được nhận vào dạy ở môi trường cấp 2 ở quận 5 mà. Rồi bây giờ chúng ta sẽ gặp nhân vật nam chúng ta. Nào xin mời bạn trai. Chào bạn. Mời bạn ngồi. Bên đó mặc áo dài, bên đây cũng mặc đồ vest rồi nha. Chà, trán cao dữ ta. Cái gì anh? Cái gì cao anh? Cao dữ nha. Là bị hói á hả? Không có. Thông minh. Trời ơi. Bạn có thể giới thiệu gì về mình? Dạ em tên là Trọng. Dạ đây là sale marketing của công ty chuyên sản xuất bồn tắm massage cao cấp. Sale marketing. Dạ. Người này nói nhiều lắm à, nói hay lắm à. Dạ chỉ nói hay là trên công việc thôi. Còn mà với bạn gái thì nó không hay. Trong tình cảm thì nói không hay hả? Dạ. Có bao giờ bạn thất bại với cuộc hẹn hò nào chưa? Ấn tượng nhất là mối tình đầu. Mối tình đầu, lúc đó mấy tuổi? Lúc đó khoảng 23 tuổi. Ủa tại sao bạn có biết tìm hiểu lý do nguyên nhân tại sao mà bạn gái chủ động chia tay với bạn? Bạn bị khuyết điểm gì không? Có thể lúc đó hoàn cảnh hơi khó khăn quá. Có gì bị sốc không? Sốc không? Có thất tình không? Có chứ. Thất tình mà bạn như thế nào, bạn có thể kể được cái cảm giác thất tình nghe được không? Nói chung là rất là buồn. Anh Linh là bị bồ bỏ hay là bỏ bồ? Ngắn gọn. Người yêu bỏ. Là thất tình đó phải không? Ăn ở hay sao mà bị người ta bỏ? Không phải ăn ở đâu mà do hoàn cảnh khó khăn, người ta nói nghe rõ ràng rồi. Thôi bây giờ để với em nè. Em đã có bạn trai chưa? Dạ đó. Từ xưa đến giờ có mối tình nào chưa? Cũng không biết sao, em cũng thấy mình cũng dễ thương mà không biết sao đó giờ em toàn thích đơn của người ta không à. Có nghĩa là em thích bạn kia rồi bạn kia không thích em, chắc là do em chủ động tấn công nhiều quá hay sao ạ? Em chủ động tấn công hả? Dạ thì cũng có rồi chứ, như là thường khi hay nhắn tin hỏi thăm này nọ mà chắc là người ta thấy vậy người ta sợ quá người ta trốn luôn. Không phải đâu, vậy thì em đừng có buồn, tại vì những người đàn ông nó chưa đủ bản lĩnh, chưa đủ tự tin để mà đón nhận em. Bạn bao nhiêu tuổi quên hỏi nữa? Dạ 34. 34 tuổi. Hôm nay bạn đến đây với ai? Đi một mình. Một mình một? Có cổ động viên không có hả? Cổ động viên của tôi đâu rồi? Cho tràng pháo tay cho chàng trai đi. Đó, cổ động viên người đó yên tâm. 34 tuổi, bên đó 21 hả? Anh Linh ơi, em cảm giác hình như là hơi già so với bên này đó, không biết là ngoại hình sao chứ nghe cái tuổi là em thấy hơi già hơn bên đây rồi đó. Tuổi thì già thôi nhưng mà còn đẹp trai lắm bạn ơi. Đẹp không? Mà sao em nghe gì rồi trán cao rồi nữa, sao em lo quá à? Tôi xin hỏi sở thích của bạn là gì? Tự do. Thích tự do. Rồi nếu cưới vợ ràng buộc rồi sao? Cái vợ là nó khác rồi. Nếu bạn có người yêu bạn ràng buộc bạn không cho đi đâu chơi hết thì sao? Có đồng ý không? Người yêu không cho đi chơi với người khác thì đi chơi với người yêu thôi. Cũng được đúng không? Được. Rồi thích tự do. Thích tự do. Em ơi, ở bên đó là thích tự do nhưng mà chị thấy theo chị nghĩ đó, em là giáo viên mà thì chị nghĩ chắc là em thích một cái gì đó nó phải có nguyên tắc. Chị nghĩ vậy em thấy có đúng không? Hay là cái sở thích của em, cái quan điểm sống của em là như thế nào? Cũng tùy chị tại vì em học ngoại ngữ nên em cũng thoáng lắm mà. Thường em đi chơi thì em thích đi đâu? Thường thì
Em thì giờ 21, cô giáo còn tiên lắm. Em cũng thích ra cà phê bệt, ra hồi con rùa ngồi nói chuyện, hoặc là đi ăn những cái món mà bây giờ giới trẻ con nít nó cũng hay ăn đó, như bánh tráng trộn, trà sữa rồi em thích hết. Thích đơn giản là bánh tráng trộn thôi. Được không? Tôi xin hỏi bạn nào, bạn cũng là một người cũng phải nói là thông minh, đẹp trai, năng động ha, anh trai. Tại sao đến bây giờ bạn chưa có cuộc hẹn hò nào hết? Nói chung là từ lúc mà bị cái lần đầu tiên đó nó sợ, mình không dám nghĩ. Nãy giờ bạn nghe bạn nữ bên kia nói, bạn có nghĩ rằng bạn này sẽ ấn tượng với bạn hay không? Tại vì mình rất thích cái gì là rất Việt Nam á, thành ra nghe nói áo dài, mình rất thích cô gái bằng áo dài. Trời ơi, vậy là đúng ý rồi, đúng ý rồi. Và cũng lại thích là người đó là giáo viên. Tại mình cũng tôi nói cũng khá lớn rồi. Ví dụ nếu mà mình có con á thì tôi nói là dạy con nó cũng tốt hơn. Cái mẫu người lý tưởng của em á, bạn trai của em là sao? Thì không hút thuốc với uống rượu bia là được. Không hút thuốc, không uống rượu bia. Dạ. Mà đàn ông bây giờ hiếm lắm, ai cũng nhà. Ví dụ như cái anh sale ngồi ở bển á, cái nghề nghiệp của ảnh là đi làm nhiều, tùm lum, chắc chắn đàn ông phải có hút thuốc uống bia rồi. Bên đó là sao anh ơi? Để hỏi coi, có hút thuốc uống rượu bia không? Hút thuốc thì không. Bia thì uống được 1 chai 2 chai là xỉn rồi. Vậy là không có nhiều, không có vậy nhiều. Là được. Không có nhiều. Được em. Vậy là cũng có khả năng rồi đó. Nhưng mà xin hỏi bạn là cái mẫu người lý tưởng của bạn như thế nào? Chỉ cần cô gái đó dễ nhìn, mà nước da trắng, có phong cách ăn mặc thì tôi nói giản dị một chút, nếu được mái tóc dài nữa thì càng tốt. Tại vì mình rất thích cái mẫu hình cô gái người Việt Nam, rất thích cái gì nó rất Việt Nam. Tức là một cái phong cách truyền thống đúng không? Dạ. Anh Linh ơi, em đảm bảo với anh luôn là bên em đạt hết 100% những yêu cầu của anh. Chắc chắn không? Chắc chắn. Để anh nhìn chuẩn trước nha. Việt Nam, tóc dài, nhiều uống lên thì nó hơi ngắn một chút. để bây giờ anh xin phép các Tường là anh nhìn trước nha. Anh em mời anh qua. Để xem với nha. Anh xem giống anh với sẽ... mẫu hình của em hay không nha. Em không bao giờ xí gạt anh hết trơn, anh phải Anh tin làm vô mai cặp cũng mắt nhiều của lắm em rồi chứ. đó. Mà biết lần này trúng không à? Anh nghi là trúng quá. Sao? Trời ơi, sao mà dễ thương vậy? Trời ơi, nghe cái chữ trời ơi của anh Quyền Linh là hiểu là bên đây là chuẩn như thế nào rồi. Dễ thương lắm, nữ tính lắm, dịu dàng lắm. Nói chung là được. Nếu như vậy em cảm thấy là tuyệt vời lắm đó. Tuyệt vời lắm đúng không? Từ nãy giờ mình nghe bên kia anh Quyền Linh với bà đó trò chuyện với nhau thì em thử hình dung trước khi chị nhìn hai chị em mình cá với nhau, rồi em hình dung bạn trai bên kia như thế nào, có vừa ý em không? Chắc là cũng cao, người đầy đặn, không có ốm mà cũng không mập lắm. Cao không anh Linh? Cao. Không ốm không mập là vừa người. Vừa luôn, đúng luôn. Em xin phép cô ấy để em hình dung trước cái vụ này coi được không nha, coi nó cao là nó cao cỡ nào. Nó cao ngay đây, nó cao lên đấy. Ôi không hề cao có nửa bên à. Có mái che nửa bên. Không hề cao. Thấy không, Cát Tường mà còn nhìn đóng đuối nữa mà. Em về bên đây rồi em mới tiết lộ. Được em. Chị nói nhỏ thôi, nói lớn bên kia chảnh. Được nha, trán cao có nửa bên thôi, mái che lại rất là bồng bềnh, rất là lãng mạn. Chị thấy được rồi đó em ơi. Hai chị, hôm nay em tại vì á biết rồi hôm nay có gặp một bạn nam nên em có làm bánh mang đến chương trình ạ. Anh Linh ơi, bên đây có những hộp bánh rất là ngon, chứng tỏ đây là một người ngoài là coi như bên ngoài là truyền thống Việt Nam mà là một người phụ nữ đảm đang bếp núc nội trợ, ta làm bánh nữa. Anh hiểu không? Có nghĩa là bên kia trước khi qua đây mà nhìn mặt là phải định hình rõ là có nhắm mình được không? Không được thì mình xin rút đi, chứ bên đây là dữ dằn lắm rồi đó nha. Anh nghĩ là hợp đó, bây giờ anh nhìn qua nhìn lại thấy đây là cũng hợp ý với nhau lắm đó. Nhưng mà cái tình cảm để hai người quyết định, còn bánh trái để anh quyết định nha. Rồi, chuẩn bị sẵn sàng. Mời hai bạn quay mặt vào tấm rèm. Tình yêu chuẩn bị, màn kéo lên. 2, 3. Bạn có 2 phút 2 phút trò chuyện và quyết định xem chúng ta có đồng ý hẹn hò hay không. 2 phút bắt đầu.
Chào em. Dạ chào anh. Nhìn thẳng vào mắt nhau sao bạn liếc của đâu không vậy? Dạ đi. anh nói trước hay em nói trước? Em nói trước đi. Dạ em nói trước hả? Dạ thì lúc mà nói chuyện thì anh có hình dung ra giống như là anh có tưởng tượng ra giống như là khi mà anh gặp em như vậy không ạ? Anh rất thích một phụ nữ có mái tóc dài và có cái rất thích mặc áo dài. Anh chỉ hình dung ra một người phụ nữ tương đối thôi, anh không dám hình dung chính xác lắm, nhưng mà ít nhất là anh nghe cái giọng nói là dễ thương, anh đồng ý. Dễ thương. Giọng nói dễ thương như thấy người dễ thương không? Quá dễ thương. Cảm ơn anh. Thôi người ta hỏi rồi tới mình đi. Vậy Anh không cần hỏi gì đâu. Từ từ có hai người anh mới nói. Dạ. Bạn nữ cảm giác thế nào? Bạn cảm giác thế nào? Nói đi. Lúc đầu nghe ảnh nói ảnh 30 tuổi em tưởng cũng già lắm, mà thiệt ra cũng không có đến nỗi già, nhìn cũng còn trẻ. Hết thời gian. Rồi mời hai bạn quay lưng về. Hết rồi, nhanh quá vậy. Nhanh lắm, thời gian có 2 phút. Mời hai bạn. Bây giờ ta suy nghĩ đi nha. Chúng ta chỉ có 3 khoảnh khắc để chúng ta nhấn nút đồng ý hẹn hò hay không. Ba, 2, 1. Wow. Sao? Mời em gái đến thế này. Hai đây bánh nè. trái tim màu hồng hết rồi. Bạn cảm nhận thế nào bạn trai? Quá tốt ạ. Quá tốt. Dạ. Trời sao run quá vậy? Run quá, tay chị run quá. Bây giờ chị nghĩ là đến cái thời khắc em tặng bánh cho anh đi. Em gửi cho anh rồi. Ngọt ngào lắm đó, ngọt ngào lắm đó. Em ơi, tại sao mà em không chê anh già hả? Chị thấy là lớn hơn em cả chục tuổi luôn đó mà. Sao em chọn ảnh vậy? Em thấy anh cũng còn trẻ. Thấy cũng còn trẻ. Lý do tại sao bạn lại đồng ý hẹn hò với anh? Dạ thì nói chung là nhìn bề ngoài cũng được, cái anh nói của anh cũng được rồi. Sau này mình tìm hiểu thêm thì tính sau à. Dạ anh cũng nghĩ vậy. Còn bạn trai, lý do nào bạn nhấn nút đồng ý hẹn hò với bạn gái? Cô ấy là nó hợp, những điều của cô ấy nó phù hợp với em. Phù hợp với bạn? Dạ. Chúc mừng hai bạn. Và bây giờ Cát Tường xin thay mặt chương trình gửi tặng cho hai bạn cặp vé đi xem phim, và hy vọng rằng với cái cặp vé đi xem phim này sẽ giúp cho hai bạn có một khoảng thời gian lắng động ngồi bên nhau để nói những cái chuyện mà từ nãy giờ trước mặt mọi người bạn nam chưa nói được. Cảm ơn chị. Bây giờ hai bạn nắm tay nhau chuẩn bị xem phim. Nắm tay nhau, cô giáo người ta ngại đó. đó. Giờ em chưa nắm tay bao giờ. Thì bây giờ nắm thử đi, nắm thử coi sao. Nắm tay thôi mà, như bạn bè mà. Dạ quá. Nắm gì đâu, mời bạn. Nào. Chụp vô đó, vậy đi, nắm lẹ. Mình thấy sao? Lần đầu tiên nắm tay thấy sao? Trời, nắm tay em chặt quá. Gia đình hạnh phúc không? Quan niệm của em thì đơn giản lắm. Tại vì em chỉ cần là chồng đi làm, vợ đi làm, hay hai vợ chồng cùng nhau kiếm tiền để xây dựng cái mái ấm của mình á, để sau này còn nuôi con nữa. Rồi ví dụ như vợ hôm nay bận không nấu cơm được thì chồng có thể về trước và nấu cơm cho vợ, hoặc là hai vợ chồng cùng nhau mỗi người một tay cho nó xong bữa cơm ấy, để cùng quay quần với nhau. Vậy đó, em đơn giản vậy thôi. Còn anh thì như thế nào? Anh thì nói chung là anh cũng tương đồng với em. Anh cái gia đình Phúc anh nói là chia sẻ giữa hai vợ chồng, thì vừa công việc và gia đình và con cái, thì hai vợ chồng cùng nhau cố gắng làm để xây dựng một mái ấm tốt. Có chuyện gì cũng chia sẻ lẫn nhau, nói thẳng thắn. Thì giữa anh sai và em sai thì mình nói thẳng ra để mình hiểu nhau hơn. Thì mình sẽ càng ngày càng hiểu thì sẽ vun đắp được cái mái ấm mình nó hạnh phúc hơn. Không biết là anh có thích con gái biết nhậu không? Nói chung á thì con anh thì quan điểm thì gái bạn nữ biết nhậu là đó anh thường tại vì giao tiếp thì anh cũng đôi khi trong công việc anh rất là nhậu cũng hay nhiều. Rồi bây giờ dàn gái mình giới thiệu về bản thân xí nè. Dạ, con chào cô Hồng Vân, con chào chú Quyền Linh, chào bên nhà trai, chào bên nhà con. Con tên là Văn Dương Cẩm Duyên, hiện tại con 27 tuổi và đang là giám đốc quan hệ khách hàng ưu tiên tại một ngân hàng. Ồ vậy đó hả? Dạ. Giỏi dữ vậy đó hả? Chăm sóc khách hàng ưu tiên tức là khách hàng VIP đó. VIP Dạ. đó. Khách hàng gửi từ chục tỷ trở lên đó.
Như vậy là con có làm một cái ngân hàng mà có chú Quyền Linh tới chưa? Dạ chưa ạ. Ngân Dạ. hàng của con là chú Quyền Linh không tới phải không? Nói chứ con làm ở quận mấy à? Dạ con hiện tại con đang làm ở quận 1. Quận 1 phải không? Dạ. Rồi bên đó nghe cái thông số vậy đủ chưa? Có muốn hỏi gì nữa không Linh? Đủ rồi. Mời nhà trai giới thiệu về mình. Dạ, con xin phép chào anh Quyền Linh, chào chị Hồng Vân, chào cưng, chào quý vị khán giả và chào bạn nữ cùng chơi. Dạ, em tên là Bùi Trung Hiếu, em sinh năm 32 tuổi. Năm nay em hiện tại là em đang làm ở thành phố Hồ Chí Minh, sinh sống ở Long An. Làm gì Hiếu? Dạ, hiện tại em là nhân viên kinh doanh hàng hóa, hàng hải. Hàng hải ha. Dạ. Làm ở quận mấy? Dạ, em làm ở quận 7. Em ở quận mấy? Em ở Long An anh. Em đi về. Trời ơi. Dạ. Long An là đoạn nào? Dạ, em ở Cần Duộc, quốc lộ 50 anh. Thôi không xa. Không có xa. Được rồi. Điểm mạnh điểm yếu của mình là gì Hiếu? Dạ, điểm mạnh của em thì em không hút thuốc nè, em biết lắng nghe, hòa đồng và vui vẻ. Còn điểm yếu của em thì em rất thẳng thắn trong công việc. Có khi thẳng thắn quá thì mọi người cũng không thích lắm. Nhưng mà nếu mà ai hiểu thì ta cho qua, ta cũng hòa đồng với em. Em có cái nhược điểm cái là lúc mà em 25 tuổi á, thì em chở bạn đi chơi á, thì em bị tai nạn giao thông. Thì em bị gãy chân em bị mổ, phải lắp inox trong đó. Thì tạm thời em chưa có mổ ra thì chân nó không được ngay cho lắm. Khoảng một vài năm ta mới lấy cái đó ra. Dạ đúng rồi. Cái thẳng tính đó thế này nè, tức là cũng đừng thẳng quá, đôi khi nó cũng mất lòng người ta đó. Có cái bạn kia bạn hay thẳng tính, ví dụ gặp người xấu thì người ta thẳng tính, nó nói trời ơi cô xấu quắc à. Dạ không, cái chuyện đó thì nó quá thẳng đó. Dạ, còn em là công việc thì em thẳng thắn, thì cái nào đúng nó đúng, nào sai nó sai. Nhưng có những thứ là không nên ha. Dạ. Những thứ quá thẳng, ví dụ như là cái người đó sai á, nó sai lớn thì mình còn nói, nhiều sai ít thì nói là cái này nó cũng hơi chưa đúng lắm, hay đừng nói là cô sai rồi đó là ta ghét, đơn giản vậy thôi chứ không gì chứ á. Theo mình nghĩ là có những thứ là chúng ta cũng không nên thẳng quá, mình mất lòng người ta đó. Tội nghiệp, không? Thẳng tính trong một cái cách tế nhị đó là ok tế nhị đó. Ví dụ người ta mập quá, mình đừng nói bà này mập quá, nín đi, nín luôn đi, đừng nói nữa. Mập dễ thương mà thôi mình giới thiệu về bản thân mình đi Cưng ơi. Điểm mạnh điểm yếu của mình là gì nè? Dạ, điểm mạnh của con là hòa đồng, hoạt bát, biết nấu ăn, tính tình thì dễ gần. Dạ, còn điểm yếu thì là cũng thẳng tính với bạn nam bên kia. Vậy hả? Dạ, có thẳng tính giống chú Quyền Linh nói không? Dạ không. Thẳng tính trong sự tế nhị đúng không? Dạ đúng rồi. Em nghe cái vụ mà bạn tâm sự bạn tai nạn giao thông vậy em có thấy thương không? Dạ thì nói chung là cũng đồng cảnh ngộ. Tại vì năm lớp 10 thì con cũng bị tai nạn và có gãy chân. Ồ vậy đó hả? Dạ. Con gãy chân nào? Dạ chân trái. Rồi có bị gì ống inox gì dạ không? Dạ có. Con nhưng mà chắc con lấy ra rồi đúng không? Dạ đúng rồi. Bên đây bị chân nào? Dạ em chân phải à. Bên kia chân nào? Dạ chân trái. Rồi đứa trái đứa phải. Nói chung là trong cuộc đời thế nào ai cũng bị một cái lần cái xui, nhưng mình bị một lần rồi thôi khỏi có xui nữa luôn đó. Từ đây tới sau là hên không á nha. Bên đàn trai có mấy mối tình rồi? Dạ em có, lúc trước em có 3 mối tình. Lúc trước á hả? Dạ. Mối ngắn nhất là bao lâu? Dạ quen được mối ngắn nhất là quen được 5 tháng anh. Mối dài nhất là quen bao lâu? Dạ mối dài nhất là quen được gần 3 năm. 3 năm dài vậy sao chia tay? Dạ tại lúc đó mối tình đó là mối tình đầu luôn. Lúc đó em nói chung là quen một bạn nhỏ hơn em 3 tuổi. Em nói chung là lúc đó em còn đang học sinh viên. Lúc sinh viên. Dạ. Còn cái mối tình mới đây là sau 5 tháng đó hả? Dạ mối tình mới đây là khi mà em quen chung một bạn đồng nghiệp. Dạ. Đừng quen bạn đồng nghiệp. Dạ. Gái cơ quan, bạn đồng nghiệp này kia quen nhau hiểu nhau hết, khó quen nhau lâu lắm. Không? Dạ. Quen cô quận nhất bên kia được. Bên ngân hàng bên đây nè, quen ngân hàng đi. Ngân hàng đi. Rồi, còn bên đây mình sao? Mình có mấy mối tình rồi bé? Dạ con thì có 3 mối tình. Trời, nhưng mà giống bên đây vậy. Bên đây bị chân phải, bên kia bị chân trái, bên đây 3 mối tình, bên kia dạ, 3 mối tình luôn. Nó có một cái sự tương thích đó. Sao nào? Mối tình ngắn nhất của con thì tầm 6 tháng. Thì ngắn nhất bên đi ngắn nhất được 5 tháng hay nhiêu đó, đúng không? Dạ đúng rồi. Dài nhất là nhiêu nè? Gần 4 năm. Gần 4 năm cũng trên 3 năm chút đỉnh. Giống vậy ha. Quá trời tương thích rồi. Lý do gì chia tay cái mối tình mà 4 năm đó?
Dạ thì tại vì người ta không có thật lòng với mình á, thì quen con thì kêu có thương con, nhưng mà nói chung là bị cắm sừng á, người ta quen một lúc nhiều người á. Vậy đó hả? Dạ, nên là con thấy không ổn nên là con thôi con không quen nữa. Là Dạ. mối tình thời học sinh hay là mới đây? Dạ mới đây, cách đây còn tầm hơn năm. Là cái mối tình đó đó phải không? Dạ. Vậy giờ con mong ước là cái người yêu của con phải như thế nào? Thứ nhất là chung thủy. Rõ ràng trong những cái mối quan hệ là phải ví dụ như khi mà quen nhau rồi á thì bạn bè hoặc là gia đình hai bên đều biết, chứ không phải giấu giếm. Dạ. Tại vì hồi xưa thì con bị kiểu như Giấu là giếm, quen, đúng dạ không? đúng rồi, giấu giếm. Nên là con muốn rõ ràng. Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là cứ có gì thì cứ nói thẳng với nhau, không thương không quen nữa thì cứ nói thẳng, không việc gì phải lén lén lúc người khác nữa. Dạ. Rồi bây giờ còn cái ngoại hình thì sao? Con mong muốn như thế nào? Dạ ngoại hình thì khoảng 1m7 trở lên. Ngon. Thấy cái này chắc cũng Hơn. 8 mấy á. Có gu ăn mặc. Có gu luôn. Có Mặc gu đồ hả? caro không? Semi Mỗi caro người có gu, lúc chồng mới biết có đúng gu hay không. Biết nấu ăn. Biết nấu ăn. Biết nấu ăn không? Dạ biết gì, biết nấu mấy món miền Tây thôi. Đó, biết nấu mấy món miền Dân Tây. miền Tây ai cũng biết nấu ăn, chứ vấn đề ngon hay không thôi. Với lại là biết, nói chung là hiểu chuyện. Hiểu chuyện. Dạ. Ok. Em nghe vậy em thấy mình được bao nhiêu %? Dạ như là 90 á. 90 Dạ. là ngon rồi, thấy chưa? Rồi bây giờ Hiếu muốn người yêu lý tưởng thế nào, mong muốn thế nào, nói cho cô Hồng Vân biết à. Dạ. Đừng đối diện với tôi đi, mắc mới vậy làm biến ngồi đó. Dịch bệnh xa xa. Thế em nói đi Hiếu. Dạ em muốn bạn nữ của em á thì cũng là chung thủy, cũng giống như mà cái tính cách của bạn nữ vậy. Chung thủy và vui vẻ hòa đồng, với hiếu hành. Cái đức tin. Dạ. Có gu ăn mặc không? Dạ thì Giờ ta đòi mình gu ăn mặc, giờ mình có đòi ngược lại không? dạ nói chung là em không có đòi, cũng như là vừa hiện đại vừa truyền thống gì đều được với em. Dạ. Rồi, sao cũng được ha. ngoại hình thì sao nè? Dạ ngoại hình thì bạn nữ cao tầm 1m55 trở lên là được rồi. Dạ ưa nhìn. Được rồi. Dạ. Nữ giờ cao lắm, 50 thì cũng 1m52 là thấp phải không? Dạ. Mang dép vô dư mang giày dư 52. Ý khang tiếng rồi kìa. Trời ơi, có đau họng không vậy? Trời ơi. Đau họng quá. Mới hôm qua Chí Linh về, Hải Dương về. Ôi ngày nay đi miền Tây nha. Có là bà Hồng Vân bởi vì Nè. cô 10 ngày nay đi. Thôi nói chuyện với bên nhà gái tôi đi. Bạn trai chịu đàn gái rồi nha. Thấy là thấy chịu rồi đó. Xinh quá à. Dạ con cảm ơn chú. Bây giờ là con thích điều gì đàn ông? Vừa hiện đại vừa truyền thống là thấy chưa? Ghét điều gì đàn ông nhất là nói đi. Dạ. Thứ nhất là lăng nhăng. Thứ hai là mông lép. Mông lép hả? Kiểm, ông kiểm giùm tôi đi. Thì ông kiểm giùm tôi đi. Nhưng mông lép làm gì không thích? Ủa cái chuyện đó gu của người ta mắc cười quá à. Sao cứ đi hỏi những sao chuyện con đó? thích mông lép nói chú nghe coi. Thì tại vì con không thích. Chị biết là con không thích đâu, nói nào ngay là phải có người ta thích nhìn mông lép mà bị gì mà không thích ta? Ủa ông chứ ông thích không thích phụ nữ gì, ông nói tôi nghe coi. Không, tôi thích. Ông hay tâm sự với tôi làm sao? Mấy phụ nữ là tôi thích rồi. Ông thích là bưởi năm rồi hay năm rồi gì có đâu, tự nhiên mông lép rồi đứng coi xíu coi. Chắc lép thiệt anh. Mông nó cũng bự lắm mà. Không được, kiểm tra được rồi đó. Full hả? Full HD, ok. Chú hỏi Hiểu tại sao là Ông đừng có hiểu, ông đừng có hiểu. Kệ. Mông lép mắc mới gì đâu. Mông lép người ta giỏi nè, mông lép người ta đẹp trai nè, người ta có mông lép mà người ta có nhiều tiền nè, có mông lép người ta thương vợ nè, người ta có mông lép mà người ta chăm sóc người yêu tốt thì có gì đâu không thích con. Tại vì con thấy những người có tiền thường thường mông đằng sau hơi to. Thấy chưa? Cái này lạ chứ, cái này lạ chứ. Không, cái quan điểm đó nhiều người lắm. Tại vì để ví á chú, ví to á. À mai về lấy ví nhét vô nhiều nha Hiếu. Dạ.
Trời ơi, quan điểm mấy người mông bự là tiền nhiều. Chú Linh á, con biết không, Chú. cái ví không hề to nhưng mà Không mông ví vẫn luôn. bự. Mông hả vẫn bự, con biết hả, đất đai nhà cửa quá. Ê, thôi được rồi, thôi mở rào đi. Gì mở rào, chưa hỏi ý kiến người thân, mở rào gì ông nội. Hiếu muốn người yêu lý tưởng thế nào? Dạ thì nãy con nói rồi, thì người yêu con phải chung thủy, vui vẻ. Dạ. Còn cái vụ kia con có yêu cầu, con có ghét, có thích gì không? Dạ không, con không có đòi hỏi gì nhiều hết. Con có thích mông lép hay mông bự? Dạ không. Không, Hình nói chung là ngoại hình cân đối là được rồi. Dạ. Cân đối được rồi. Mông lép 21 mình bơm cho bự lên. Đúng rồi. Dạ. Gì đâu lo. Hôm nay Hiếu đi với ai vậy? Hỏi luôn bệnh đi với ai? Hỏi vụ mông nữa. Thôi đừng hỏi nó mà. Có gì bơm nha con nha. Không bơm Cô không. dân hồi xưa cũng đâu có bự đâu. Ê giỡn hoài. Mở Trời rào. ơi. Mở rào. Gì mở rào chứ hỏi người thân mở rào cái gì? Sao đưa mông qua nữa. Trời đất ơi, giỡn hoài. Con đi với... em đi với ai vậy? Dạ đi với cha với em gái. À dạ chào anh ạ. Dạ xin mời bên đại diện nhà trai. Chào chú. Thần ruột về đất lên lắm. Hồng Vân chào Hinh Huệ Linh, xin chào gia đình bên bạn gái của chào nhà trai. cháu gái. Thì qua cái chương trình hẹn hò hôm nay ấy, thì phải nói là hai bên thì thấy nó cũng có những cái hợp, nó trùng ý nha, nó ngẫu nhiên nha, dạ. rất là tương thích. Nói chung là ý hai đứa thì nó cũng được, cũng hòa đồng, cũng vui vẻ, là bản thân thì cũng thấy bên đây biết nấu ăn là bên kia cũng biết nấu ăn nữa, mà mình nấu mì gói. Giả dối hả? Giả dối hả? Đâu có. Mì gói là món ăn của đại đất nước mình chứ không phải là miền Tây nha. Ủa ai nấu mì gói cũng được mà. Mì gói luộc nó muống này cái nọ thì cũng được. Thì nhân cái dịp hôm nay thì nói chung là theo bản thân tôi thì tôi cũng rất là mong là hai đứa cho một cái cơ hội để mà tìm hiểu nhau. Nếu mà được thì bước tới, chứ tôi thì cũng lớn rồi, con nó cũng lớn rồi, bây giờ mong cháu lắm. Dạ. Được. Mà anh thấy cô gái bên đây sao ạ? Tốt, quá tốt rồi chứ có gì đâu xinh xắn sợ. anh ha. Sợ vượt trội hơn con tôi nữa, tôi không dám nói. Đó là em gái ruột đó hả? Dạ. Em gái xinh quá trời có đất luôn á. Thấy không? Rồi, cảm ơn em gái thấy sao? Thấy được không? Nói chút xíu chị dâu tương lai coi. Dạ, con xin kính chào chú Quyền Linh, cô Hồng Vân, chào chị, chào bên nhà gái và tất cả mọi người đang có mặt ở khán đài. Thì em thấy nếu đây là chị dâu tương lai thì em chịu. Em chịu. Chị rất là xinh, chị xinh lắm. Đa phần là tính cách chị ấy khá là giống em. Ồ vậy đó hả? Dạ. Rồi về hai chị em thân nhau rồi, mai mốt về là nhiều khi thân hơn với em luôn á. Dù sao cũng đến chương trình là coi như cũng là cái duyên, thì em mong cả hai đều cho nhau cơ hội. Ok, cảm ơn em. Rồi. Nên mình đi với ai con? Dạ con đi với ba mẹ. Ồ, có ba mẹ luôn. Dạ, chào ba mẹ. Chào cô chú ạ. Dạ, xin mời nhà gái ạ. Alo. Dạ, được ạ. Dạ xin chào chị Hồng Vân. Dạ. Chào MC Quyền Linh. Xin chào ạ. Xin giới thiệu là tôi là mẹ của bé Duyên. Dạ. Xin chào họ đàn trai. Chào khán giả trường quay. Dạ. Rung. Dạ thì nói chung đến đây thì thấy cháu trai cũng được, cho nên là chọn hay không là tùy con gái, đó là quyết định và sau này tìm hiểu, nhưng mà bây giờ là cũng cho nhau một cơ hội. Dạ. Dạ chỉ có vậy. Dạ. Coi như cái đó là thánh chỉ của mẹ với con, đúng không? Con cứ cho nhau cơ hội, rồi, còn sau này là cái chuyện mời từ tụi con tìm hiểu. Có ý kiến vài câu đi. Đúng rồi, ba cho miếng ý kiến đi ba. Ba hiền khô à. Thưa với Quyền Linh và Hồng Vân, cái chương trình này thì tôi hay coi. Dạ. Coi rất là nhiều. Thì nói chung là cháu trai này thì cũng được. Thì quan trọng nào là cái ngày này cũng như cái ngày hai đứa nó ra mắt, nó gặp mặt nhau
thì còn tìm hiểu về cái quyết định về tương lai của hai cháu thì hai cháu hợp thì chúng ta cùng đi đến, mà thì cho nó cái hạnh phúc của hai cháu về sau này. Mình là người miền Trung quá hả? Quê vợ với Quỳnh Linh đó. Quy Nhơn hả? Quy Nhơn. Ở đâu, huyện nào? Ở Tuy Phước, giáp với Pháp với ngày xưa cái quê vợ của Quỳnh Linh cũng là cô Tuy Phước. Ngã ba Phú Tài á. Đúng. Cái nào vậy anh hỏi lòng heo nha. Cả. mà khi nào mà Hồng Vân với Quyền Linh về đó để bệnh hỏi lòng heo rồi cái bánh xèo Mỹ Can đi tới Mỹ rồi. Bánh xèo tôm nhảy vậy đó. Tôm nhảy bánh xèo tôm nhảy Mỹ Can. Rồi cảm ơn nhà gái. Bây giờ mình mở rào. Bắt đầu đi Hiếu. Mình đứng lên mình nhận quà, trao quà luôn nè. Cho anh gửi em cái chậu xương rồng. Cái cây xương rồng mà nói chung là anh rất thích. Tại vì cái lịch sử của nó là trong mọi cảnh khó khăn thì xương rồng nó cũng vượt lên, nó vượt qua mọi khó khăn. Thì tặng cho em có những lúc mà khó khăn thì chúc em sẽ vượt qua tốt. Dạ cảm ơn anh ạ. Em xin phép để xuống. Để xuống đi. Thì em cái này anh mở đi. Em cái này là cravat. Dạ. Cục tông với áo anh đang mặc luôn. Dạ. Ủa hợp luôn á hả? Dạ. Đeo luôn con, đeo luôn cho anh đi. Thì cái này em tại vì em sợ rung quá nên là em có tháng trước rồi. Em đi nhỏ tính toán trước hết rồi, trước luôn rồi. Nhưng mà cái này là em thắt nhá. Nhưng mà không có nhờ đâu. Chăm sóc khách hàng VIP mà, bởi vậy bắt buộc phải biết thắt cà vạt. Đúng rồi. Khách hàng VIP phải giữ lắm mà. Thắt luôn đi con. Bữa nào lại gửi 10 tỷ cho biết. Nhớ nha chú. Gái Bình Định giỏi lắm đó nha. Gái Bình Định là đi roi bốn quyền. Cảm ơn em nhiều. Rất là đẹp. Trời ơi, đã có gu nay còn có gu hơn nhờ cái cà vạt. Trời ơi. Bây giờ Hiếu quay vòng coi cái vụ lép thôi. Ngon. Ngại quá chú. Được không? Ngại quá. Được không con nói cho ý kiến thôi được không? Dạ được. Ok rồi đúng không? Đâu lép lắm đâu. Bên tôi chịu rồi, bên tôi chịu rồi. Rồi về ngồi đi. Để đi tâm vụ lép không lép. Con có được gì? Rồi, hai đứa cảm nhận đi, trò chuyện đi, cảm nhận lần đầu tiên gặp nhau có thấy thế nào? Anh cảm nhận em rất là xinh. Cảm ơn anh. Cho anh hỏi không biết là em có quan niệm về cái gia đình thế nào là gia đình hạnh phúc không? Quan niệm của em thì đơn giản lắm. Tại vì em chỉ cần là chồng đi làm, vợ đi làm, hay hai vợ chồng cùng nhau kiếm tiền để xây dựng cái mái ấm của mình á, để sau này còn nuôi con nữa. Rồi ví dụ như vợ hôm nay bận không nấu cơm được thì chồng có thể về trước và nấu cơm cho vợ, hoặc là hai vợ chồng cùng nhau mỗi người một tay cho nó xong bữa cơm ấy, để cùng quay quần với nhau. Vậy đó, em đơn giản vậy thôi. Còn anh thì như thế nào? Anh thì nói chung là anh cũng tương đồng với em. Anh cái gia đình hạnh phúc anh nói là chia sẻ giữa hai vợ chồng, thì vừa công việc và gia đình và con cái, thì hai vợ chồng cùng nhau cố gắng làm để xây dựng một mái ấm tốt. Có chuyện gì cũng chia sẻ lẫn nhau, nói thẳng thắn. Ví dụ giữa anh sai và em sai thì mình nói thẳng ra để mình hiểu nhau hơn. Yeah. Thì mình sẽ càng ngày càng hiểu thì sẽ vun đắp được cái mái ấm mình nó hạnh phúc hơn. Yeah. Không biết là anh có thích con gái biết nhậu không? Nói chung á thì con anh thì quan điểm thì gái bạn nữ biết nhậu là đó anh thường thường, tại vì giao tiếp thì anh cũng đôi khi trong công việc anh thì anh rất là nhậu cũng hay nhiều. Không biết là em có ngại bạn trai mình đi công tác không? Công tác, anh có hay công tác xa nhiều không? Cũng có thể là đi xa nhưng mà cũng không có nhiều lắm. Thường mỗi lần đi như vậy là đi bao lâu? Mỗi lần đi như vậy nói chung là tính chất công việc anh cũng không biết trước nữa, do là công việc nếu mà ở trên ban giám đốc đưa xuống nếu mà làm tốt thì mình về, còn nếu chưa thì mấy tháng. Cái đó chuyện đó anh không biết, nhưng mà anh cũng biết là hồi đó anh đi khoảng 1 tuần lễ. 1 tuần thôi hả? Thời gian dài nhất anh đi là bao lâu? Thời gian dài nhất anh đi là khoảng gần 2 tháng. Gần 2 tháng. Em có sợ con trai trưởng không?
Tại sao phải sợ? Tại vì theo quan điểm anh, tại vì lúc anh quen cũng có mấy bạn nữ là chia sẻ con trai trưởng thì sợ rất là cực, gánh vác trách nhiệm gia đình rất là cực, thì có khi nhiều người bạn nữ thì ta không thích lắm. Là anh trai trưởng hả? Đúng rồi, anh trai trưởng. Khoái còn hỏi câu tại sao phải sợ đó. Sợ. Khoái nhất câu đó luôn. Ôi tôi sợ ông thiệt đó Linh. Con cũng sợ. Ông giống như chuẩn bị đâm người ta vậy đó Linh. Con cũng sợ nữa. Hiện đại không có sợ điều gì cả hết á. Cứ hay là sợ đàn ông gia trưởng. Ủa mình gia trưởng hơn đó đi. Đấy, con gái Bình Định là vậy đó con. Con trai trưởng. Con trai trưởng à? Chứ không phải là con trai gia trưởng. À. Con trai trưởng. Con trai trưởng hả? Dạ con trai trưởng. Tưởng đâu sợ, nãy nghe tôi giật mình luôn Gia á. trưởng gì không? Con trai trưởng. Không có sợ gì chứ mà cái câu Không, đó. nhưng mà cái câu đó hỏi cũng rất đúng trong trường hợp này. Câu đó hay đó. Tại vì con trai trưởng là quá trời trách nhiệm với gia đình. Với dòng họ tổ tiên bàn thờ ông bà rồi cha Phụ nữ mẹ hiện đại bây em giờ út. á là rất là giỏi. Ai làm được điều gì mình làm được điều đó. Ai sợ điều gì mình không sợ điều đó. Quan trọng là mình có quyết tâm để thay đổi hay không thôi. Mình là người có thể cải số cuộc sống của mình được. Như thế mới là bản lĩnh ha. Tôi nghĩ rằng gái Bình Định làm được điều đó con. Ông cứ mượn này xong ông khen vợ ông quá Linh. Tôi thấy ông bị cá nhân á. Linh ông bị cá nhân á. Tiếp đi con, mình trò chuyện với nhau tiếp đi con. Tại chú Quyền Linh nhắc mới nhớ là không biết anh có gia trưởng không? Không, anh thì không có gia trưởng lắm. Sợ con. Ủa, chú đang khen con làm cái thất vọng nha. Không sợ con. Không. Anh con trai trưởng. Anh chỉ là trai trưởng thôi. Anh không có gia trưởng. Trai trưởng em không có sợ, nhưng mà em sợ gia trưởng. Là đừng sợ. Quan trọng mình gia trưởng hơn chồng mình. Hay quá, rồi đập lộn hay gì? Phật bự con lắm mà không nổi đâu. Giờ con cứ hỏi thẳng đi, anh ơi có gia trưởng không? Nó hỏi để anh trả lời. Tại vì con cũng không thích người gia trưởng. Dạ. Không, để anh nói chung là anh cũng có hiện đại nói chung mà không có gia trưởng lắm. Vậy là có gia trưởng sơ sơ phải không? Trong câu chuyện này á, tại là anh con trai trưởng mà nên cũng có thể có một chút gia trưởng chút xíu, nhưng mà do hoàn cảnh thôi, mình không phải là mình. Nhưng mà chú thấy cái đó là chấp nhận con, chấp nhận cái đó là do là tính chất nghề nghiệp, tính chất ngôi thứ đó con. Vì là phải quyết định, con trai trưởng là phải quyết định rất nhiều thứ. Trong câu chuyện ngày hôm nay á, bạn Kim là tổ trưởng, bạn là tổ phó thôi nha. Tôi thấy vậy rồi đó. Tôi nói ông nghe là ông cứ đem cái chuyện nhà ông vô không mà tôi phải. biết Thảo nó gia trưởng đúng không? Không. Thảo gia trưởng hơn chú Quyền Linh, cho nên là chú rất là tin tưởng là cho dù bạn này có gia trưởng con cũng không sợ. Tại vì Thảo đâu sợ chú Linh đâu. Nói chứ cái chuyện mà anh hơi gia trưởng á, cô nghĩ là ảnh là con trai trưởng bắt buộc anh phải có chút xíu. Cái gia trưởng đó là sự quyết đoán trong công việc, sự quyết đoán trong cái đường lối sách lược của gia đình. Đối nội, đối ngoại, rồi đối nội ngoại là hai bên gia đình đó nha. Đó, rồi đối nội, đối ngoại trong công việc nữa đúng không? Dạ. Nhưng mà mức độ của em là bao nhiêu phần trăm em phải nói cho bạn yên tâm đi chứ. Dạ thì chắc là 50-50. 50 là hơi nhiều đó ông nội ơi. Trời ơi, tôi tưởng ông chừng 20% mình chấp nhận. 50-50 là hơi bị nhiều đó. Dạ đúng rồi. Giảm xuống đi. Dạ. Tại vì cái tính nói của em thì cũng thoáng. Miền Tây không có gia trưởng đâu. Miền Tây không ai gia trưởng hết trơn á. Cưng là miền Trung mà đúng không? Dạ miền Tây à. Miền Tây hả? Dạ. Vậy miền Tây thì không gia trưởng không? Địa lý mà cần vuột mà đưa là miền Trung. Địa lý tôi giỏi nhất trường. Rồi bây giờ nè, hai bạn nói chút xíu về tương lai đi. Ví dụ bây giờ đó là mình tiến xa hơn, rồi mình ở đâu, rồi mình phát triển kinh tế thế nào, rồi con trai hay con gái, quan điểm về con cái đó, trao đổi với nhau hết cái đó đi. Em là lập nghiệp ở quận Nhất đúng không? Dạ đúng rồi. Vậy là em công tác ở thành phố này lâu chưa? Em học ở đây xong rồi làm ở đây là từ năm 2012 tới giờ. Thì anh cũng vậy, anh nói chung là anh tốt nghiệp xong rồi anh cũng làm thành phố cũng khoảng 2 năm 2012. Dạ. Công việc ở đây là công việc của anh là công việc hàng hóa, kinh doanh bên hàng hải. Dính cái chữ hàng hải tại vì bên em cũng liên quan tới đó. Nói chung là công ty anh vận chuyển hàng hóa hàng hải Bắc Trung Nam nội địa, thì anh bên nhân viên kinh doanh, bên khai thác hàng mảng nội địa. Không có nói chuyện công ty nữa. Vô vấn đề là bây giờ sắp sửa mình cưới, thí dụ mình có thể cưới nhau nè,
ở đâu, ở Cần Duộc ba cho miếng đất nào chưa hay là ở đâu đó, rồi mình như thế nào, có hay là về Tuy Phước, Bình Định? Em có thích về quê ở không? Dạ, đối với em á, thì cái việc mà về quê á, thì nó liên quan tới công việc. Nếu ví dụ như về quê mà công việc nó tốt hơn ở thành phố thì em sẽ về. Nhưng nếu mà đánh đổi một công việc đang rất là tốt mà kiếm được cái mức thu nhập khá mà để về quê á, thì em sẽ không về. Tại vì quan niệm của em là khi mà đã đi làm ở xa rồi á, thì nhất định là phải có vinh quang đem về cho ba mẹ. Chứ em không thích là đi làm xong rồi đi làm không được ấy, rồi quay về ba mẹ nuôi hay gì đó là em không thích. Dạ. Tính em hơi đàn ông chút xíu. Không, em cá tính chứ không phải đàn ông. Còn anh thì anh dự định sau này ví dụ như có lập gia đình thì anh về quê hả? Không có em. Anh cũng có làm và công tác ở thành phố. Thì tại vì quê nhà anh cũng gần thành phố lắm. Thì anh có thể đưa em đưa đi đưa về vẫn được. Cách thành phố khoảng có 1 tiếng đồng hồ. Dạ. Nhưng mà anh không tính dự định là sẽ có nhà ở thành phố à? Nếu có nhà càng tốt. Thì nếu mà có nhà ở thành phố thì cũng được. Nếu hai vợ chồng nếu mà công tác thành phố thì tích góp mình mua nhà ở thành phố mà làm. Dạ. Nói thôi Cần Duộc đất lên dữ lắm, sát bên thành phố. Ở Cần Duộc đi ngon lắm. Ở quê không khí trong lành em. Quê đâu mà quê Cần Duộc, giờ ở đâu vậy? Dạ em ở thị trấn à. Thị trấn Cần Duộc hả? Trao dối đất Cần. Dạ. Lúc trước anh có về anh quay chương trình Vượt Lên Chính Mình á. Đúng rồi. Dạ. Đất chỗ đó lên dữ lắm á. Ông già có mấy câu. Dạ biết mà, con biết. Cần Duộc ngon. Quan trọng là Cần Duộc với thành phố đó. Tương lai là gọi là về thành phố đó. Dạ. Còn về quan niệm con cái, em thích bé trai hay bé gái? Em thích cả hai. Trai thì cũng được, mà gái thì cũng tốt thôi. Nhưng mà con gái thì em sẽ khuynh hướng là làm đẹp cho nó nhiều hơn. Tại vì em thích làm đẹp. Phụ nữ mà ai cũng thích làm đẹp. Dạ. Còn anh thích trai hay gái? Anh cũng như em vậy, trai gái đều được. Cũng là con mình hết, mình cũng yêu thương. Mà em thì mà giờ vấn đề nè, sau cái bữa nay là hẹn hò sao? Tuần gặp nhau mấy buổi? Sát bên nhau mà dạ. Vậy sát bên. Nhưng mà tối bạn này về Long An, về Cần Duộc mà đi làm về Cần Duộc phải không? Dạ đúng rồi. Bây giờ phải tính coi sao. Hỏi ba, sẵn có ba đây nè, bộc lộ quan điểm đi rồi ba thông cảm cho. Thì một lộ quan điểm thì có thể nếu mà anh với em sẽ tìm hiểu thì lúc anh về thì dính chút ít thời gian. Thực sự là công việc của em cũng khá là bận. Có đôi khi là em cũng chắc 10 giờ tới 11 giờ đêm em mới về tới nhà. Sớm lắm thì 8 giờ, hoặc là cố gắng lắm thì 6 giờ. Nhưng mà thường cái thời gian mà 6 giờ thì rất là ít. Lúc trước thì anh cũng ở thành phố nữa, nhưng mà sau này công việc của anh là ở quận 7 thì nói chung là cũng gần nhà, về nhà ở chơi với ba mẹ, mình chăm lo ba mẹ với hạnh phúc hơn trong gia đình. Dạ. Nhưng mà anh có ngại khi mà ví dụ như người yêu anh có thời gian nó kín như vậy không? Tại vì không phải công việc của em không, mà em còn vừa phải học nâng cao lên để cho hỗ trợ cho công việc. Cái đó anh sẽ hiểu cho bạn của anh. Thì lúc của anh công việc anh cũng vậy. Có khi anh công việc anh khi mà gặp khách hàng thì khuya, cũng có khuya nữa, thì phải cảm thông. Khi mà hai người quen nhau phải tin tưởng lẫn nhau và hiểu cho nhau, chia sẻ cái công việc. Rồi, bây giờ là Hiếu đứng lên, đến gần bạn gái hơn. Cho con hỏi cái này xíu. Hai đứa đứng gần nhau rồi hỏi. Hai đứa nắm tay nhau. Dạ thôi, từ từ. từ đi trước. Nhau. Đó, nhìn thẳng vào mắt nhau, giao lưu chút cảm xúc đi, rồi hỏi gì hỏi đi. Tự nhiên chú làm con quên luôn. Em tính hỏi là anh có thích kiểu như là có ngại khi mà vấn đề mà, tại vì em thích đi du lịch, với lại là rất là thích mua sắm làm đẹp. Anh thì cũng thích đi du lịch nữa, ăn uống nữa, thì mua sắm làm đẹp đó là bản chất phụ nữ mà. Thì ví dụ như mua nhiều quá anh có cằn nhằn không ấy? Em cứ quẹt thẻ hết đi, chừng nào hết rồi anh mới cằn nhé. Hiếu nắm tay bạn gái, hai tay luôn.
Rồi cảm xúc của Hiếu hiện nay như thế nào đối với người đối diện? Tay bạn nữ ấm áp quá. Còn tay ảnh hơi lạnh. Có chuẩn bị bài hát nào không? Hay Dạ. là câu thơ tình nào không? Dạ Mình có. bộc lộ luôn Dạ, đi. em có chuẩn bị một đoạn của bài hát. Cái lời bài hát này cũng như là anh muốn nói thay cho anh nói, nhưng mà anh có thể là anh hát không hay. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, cho anh. Xin lỗi, anh run quá. Nó là hát hay đọc vậy? Dạ em run quá. Run quá. Làm lại nào Hiếu. 2, 3. Bình tĩnh. Không, trước một sắc đẹp như thế thì Đâu. nó rung là đúng rồi. Đúng rồi, nhỏ xinh quá mà. Không rung mới là lạ đó. Con Không, đúng rồi, em hát tặng anh trước. Đúng đi. rồi, con hát tặng trước đi con. Thì con cũng không có gì để tặng ảnh, nên là chắc con hát một đoạn. Em nợ anh một câu yêu thương cho mai này, xin hẹn anh một kiếp sống khác ta sum vầy. Ở nơi đó không phải lựa chọn con tim hay lý trí. Em nợ anh thời gian bên nhau trong yên bình, và nợ anh một kiếp sống trong tim mình. Nhắm mắt lại cho dù đúng hay sai, vẫn xin yêu người. Dạ hơi run rồi. Đứa nào cũng run đúng không? Dạ. Giống Thảo vậy ta. Thiệt, giọng của vợ của Quyền Linh hát rất là hay luôn, y chang. Sao con gái Bình Định đứa nào hát cũng hay vậy ta? Sát bên rồi. Hay quá con, giọng con rất hay luôn á. Dạ cảm ơn cô. Không lẽ mình Em thua ở Bình Định em có biết võ không? Dạ em biết võ 7 chọ. Dạ, bỏ chạy. Hát tặng câu coi. Trời ơi, nhớ bài hát hay chưa? quá trời. Cần vuột quê mình gì đó. Tự nhiên Sương đứng trước bạn nữ thì cũng bay mất lời luôn rồi. Bài mà thôi nói một câu gì rất là thật từ đáy lòng. Đó, thật đáy lòng thì anh thấy anh với em nói chung là có rất là nhiều điểm tương đồng. Thì nếu mà em tin tưởng anh thì cho hai đứa mình cơ hội. Anh với em tìm hiểu nhau, nếu được thì mình sẽ tiến xa hơn. Rồi, về ghế ngồi đi. Được rồi đó. Đây. Bây giờ chúng ta đã trò chuyện cũng rất lâu, cũng đã giao lưu với nhau. Bây giờ chúng ta có 30 giây nhắm mắt lại, để tay vào nút bấm. Nhắm mắt lại để kiểm tra tất cả những gì đã diễn ra, xem đây có phải là một nửa mảnh ghép của mình hay không. Để tay vào nút bấm với các bạn. Đây, nút bấm ở sau lưng đây cưng. Sau ghế. Đặt cái tay qua đây. Con tay con ấy. Từ chiếc ghế đó đã biết bao nhiêu cặp đôi họ đã lấy nhau, sinh con đẻ cái. Và ngay bây giờ chúng ta cũng đang ngồi trên hai chiếc ghế đó. Hãy nhắm mắt lại, kiểm tra xem đây có đúng là một nửa mảnh ghép của mình hay không. Nếu thật sự rung động, chúng ta bấm nút. Còn nếu mình cảm giác không phải là một nửa mảnh ghép của mình, không rung động, các bạn không cần bấm. Hãy dành nút bấm đó cho nhiều người khác nữa. Chúng ta đang đối diện với người thân, với ông bà cha mẹ, với hàng xóm và hàng triệu khán giả. Hãy sống thật bằng trái tim của mình. Và nhớ khi bấm nút, chúng ta phải có trách nhiệm với nút bấm đó. Đó là những gì mà chúng tôi luôn luôn nói với người chơi trong chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Bây giờ mình có thể vui đùa, có thể giỡn, nhưng bây giờ không phải đùa nữa rồi. Rồi, chuẩn bị nha. Sau 3 tiếng đếm sẽ quyết định. 1 2 3. Hết thời gian. Bạn gái không bấm. Em nói một chút xíu tại sao là không bấm? Dạ thực sự là anh Hiếu rất là dễ thương, nhưng mà tim con chưa có rung động. Dạ. Tại vì đáng lý là hồi nãy con sẽ bấm, nhưng mà con nghe chú nói là thực sự rung động thì hãy bấm. Chính xác như thế. Dạ. Bởi vì đây chú không muốn bấm vì bất kỳ điều gì cả. Chú đã làm mất đi cơ hội của người khác. Bởi trên sóng truyền hình có rất nhiều người sẽ xem Hiếu là đối tượng của mình,
và Dạ. sẵn sàng bấm. Và con cũng thế, nếu con bấm như thế người ta sẽ hiểu lầm con. Bởi Dạ. chúng ta bấm ở đây không phải là bấm để chơi, Dạ. mà bấm để hướng đến tương lai tốt đẹp. Chứ vì thế bạn muốn hẹn hò luôn luôn là những cảm xúc từ trái tim của mình. Chúng tôi luôn luôn muốn người chơi phải bấm từ trái tim của mình, không phải bấm vì bất kỳ gì, sợ đối phương hiểu lầm chúng ta. Con sợ là tốn thời gian của Chính ảnh xác nữa. là như thế. Dạ. Chúng tôi trân trọng những cái suy nghĩ chính xác của các bạn từ trái tim của mình. Bởi vì khi chúng ta bấm chúng ta phải có trách nhiệm với điều đó. Khi bấm cho nó chơi xong rồi về, chúng ta mạnh ai nó đi thì cũng không bấm để làm gì cả. Dạ. Ha. Thôi. Nhưng mà chương trình là chúng ta còn có cái yêu là yêu chéo nữa đó Linh ha. Cái đó Vân thấy nhiều. hay lắm. Tại vì là có những bạn không bấm, Dạ. nhưng sau đó bạn ấy lại quen một cái người của một cặp chơi trước. Bởi vì xem truyền hình là tất cả các cặp đôi đều xem hết, và biết đâu con có một đối tượng nào để ý con và có một đối tượng nào để ý Hiếu, và sau đó Hiếu lại quen một cái bạn nào đó khác và lấy người đó luôn. Dạ. Ở trong chương trình rất là nhiều câu chuyện Nhiều nó xảy lắm ra. con. Dạ. Ha. Không sao, không bấm không vấn đề gì cả. Dạ. Vấn đề là có những cái câu chuyện mà bị ném đá là gì rất là ngọt ngào, ui em hay quá, mình dễ thương quá, rồi em anh thích em này kia, nhưng cuối cùng họ không bấm. Như thế mới là sai. Dạ. Còn chúng ta sống thật với mình thì như thế là đúng đấy. Ha. Thôi, nói chung là các bạn có duyên nhưng có nợ. Thì vẫn làm bạn được bình thường. Đúng mà. rồi. Dạ. Không sao cả. Chúc hai con sẽ sớm tìm một nửa mảnh ghép của mình nha. Là em vừa lên đây thì chị giám đốc cũ là nhắn tin kêu em về lại làm cho chị, là làm bếp á. Em kêu thôi chị ơi, để em mở quán đi. Phải làm chủ em. Dạ. Thật Em ra quyết tâm là- làm chủ cho bằng được. Anh nói em nghe nha, người Tiền Giang quê anh dễ thương lắm á, nhưng mà phải lo lắng thôi cho người ta, chứ không phải là bây giờ ta sẽ tạo điều kiện, thậm chí về Tiền Giang tôi tạo điều kiện cho nấu ăn mở bếp luôn được không? Cái đó thì có ngon nha. Trời ơi, bây giờ là được á, nhưng mà vấn đề là anh khuyên em nên nghĩ một vấn đề nào đó chính, chứ không thể nào mình cứ lang thang vậy mãi được, em hiểu không? Dạ. Bây giờ nè, nếu như bây giờ yêu thì cứ yêu thời gian, nhưng mà trong lúc yêu nhau á là phải tìm một cái nơi nào đó mặt bằng, mở quán liền, cà phê và bếp luôn, không có thể là lang thang vậy mãi được. Người đàn ông không ổn định là không ai thích hết trơn á. Dạ đúng rồi. Bạn này không phải không ổn định mà bạn này chưa có đủ điều kiện để ổn định. Bạn Ủa không đủ điều kiện lo cho mình là lấy gì lo cho vợ được? thì biết là vậy anh, nhưng mà tôi nói thiệt sao tức là Cái này là một phần cái này là em chia sẻ thêm một phần nữa là em mở quán bây giờ vì là hiện tại là em đang còn độc thân, nên em quyết tâm em dám mở quán. Tại vì lúc mà em có gia đình rồi thì em không dám mạo hiểm như vậy nữa, em phải có nguồn thu nhập ổn định để lo cho gia đình. Đúng. Thì nên em phải tranh thủ cái lúc mà em còn độc thân, em chưa có gia đình, thì em phải làm được cái ước mơ của em từ hồi sinh viên bây giờ. Và bây giờ nè, nếu chúng ta hợp với bạn gái bên kia, chúng ta phải suy nghĩ ngay, phải làm liền để có một tương lai cho cái người bên cạnh mình. Bây giờ không còn kịp nữa để lang thang đâu em. Em năm nay cũng lớn tuổi rồi. Dạ mấy ngày này là em đang chạy long bông đi kiếm bằng bằng lên nha. Người đàn ông mà cứ lang thang hoài, thật ra mấy cô gái nói đúng đó, tao không tin tưởng đâu. Dạ. Cái nghề của em thật ra nhiều người có nghề chứ. Sao? Bà mối sao? Bà còn bên gì nữa? tôi vẫn vinh là tại vì tôi nếu mà là tôi thì tôi sẽ rất là ủng hộ và tôi sẽ hỗ trợ. Hỗ trợ thì cứ lỗ Không hoài, phải- thất bại không phải là hoài, hỗ trợ về mặt nổi. kinh tế, nhưng tôi hỗ trợ về mặt tinh thần, tức là tôi vẫn ủng hộ bạn trai này. Nếu như đây là cái người mà tôi sắp tìm hiểu nha, là tôi sẽ ủng hộ về mặt tinh thần của bạn này cứ làm, người còn trẻ. Giờ tôi với ông hơi khác nhau hả? Khác nhau hoàn toàn. Để tôi nói cho bà mối nghe nè, đam mê và ổn định nó khác nhau. chúng ta có một ưu điểm và một khuyết điểm. Chúng ta chạy theo đam mê rồi cuối cùng thất bại hết. Cái đam mê này là cái này thì em đam mê là một phần, tại vì quan điểm của em là phi tương bích phú, thì bây giờ là em muốn giàu thì em phải làm chủ. Thì đó, cho nên là em không muốn. Nhưng mà đam mê không phải nghề của em. Cái này là em pha chế từ A tới Z được. Tại vì đam mê phải là cái nghề em nói nè. Chúng ta có hai cái, một là ưu điểm khuyết điểm. Mình lo tăng cái ưu điểm lên đi để phát triển, để kiếm tiền đi, không cứ lo cái khuyết điểm để đẩy khuyết điểm cuối cùng là cái khuyết điểm nó kéo lên xuống, cái ưu điểm mất luôn. Em thì thấy trong kinh doanh là bạn này có đầy đủ điều kiện, chỉ có là chỉ thiếu cái sự may mắn thôi. Em tên là Trương Trọng Trí, quê ở Bình Thuận. Em vào Biên Hòa sống, học và làm việc từ 2009 tới giờ. Trọng Trí làm gì? Dạ hiện tại thì em đang đi lang thang. Đi lang thang hả? Ủa là sao? Gì? Hồi xưa Trí làm gì? Dạ nói thì em đang đi lang thang để đi kiếm mặt bằng ở quán cà phê. Mình đang lúc trước thì em làm đầu bếp. Đầu bếp hả? Dạ. Đầu bếp phải mở quán ăn hay gì chứ sao mở quán cà phê? Dạ cái này là đam mê của em thôi. Hồi sinh viên năm 2 thì em cũng có cái ước mơ là mở quán cà phê, là lúc đó anh tính hùng với bạn mở rồi. Nhưng mà một số vấn đề nên em không có làm. Thì học xong đi làm đầu bếp được 2 năm thì tích lũy được một ít vốn. Thì em cũng có mở được một quán cà phê, nhưng mà gọi là cũng tạm thời là thất bại. Dịch quá, không ai uống hết. Dạ, qua dịch mình làm lại. Thất bại xong rồi thì em lại quay lại làm bếp.
và cũng làm bếp được 2 năm thì em cũng thất bại, làm lại thêm cái cũng thất bại, và bây giờ em cũng quyết làm thêm lại nữa. Nhất qua tam nha em. Dạ. Cố gắng lần này sẽ thành công ha. Dạ. Rồi Trọng Trí 32 tuổi đang tìm mặt bằng mở quán cà phê sau 2 lần thất bại đầu bếp và cà phê. Mời bạn gái. Chào chị Ngọc Lan và chú Quyền Linh, chào mọi người ở trường quay ạ. Em tên là Nguyễn Thị Quỳnh Như. Năm nay em 24 tuổi, hiện tại em sống và làm việc ở Tiền Giang ạ. Em đang làm công việc gì đó? Dạ em làm nhân viên trong kho của một công ty gần nhà. Là em làm ở Tiền Giang luôn? Dạ đúng rồi. Đi lên đây hồi nào? Dạ em mới lên hồi sáng. Mệt không? Dạ mệt. Thì mình đợi một chút nữa mình mở rào cái mình bấm nút lẹ lẹ về, có bạn trai dắt về ăn luôn hết mệt. Ok không? Dạ để coi sao nữa chị ơi. Dĩ nhiên là phải coi sao rồi, chị phải đi điều tra cái người đàn ông này lang thang mở quán cà phê coi. Trời ơi, ta đang gọi là trở thành chuẩn bị trở thành ông chủ quán cà phê chứ hả? Lang thang nhưng có ý nghĩa của nó, đúng không? Thật ra là rất là thích cái câu chuyện của bạn này, rất là quyết gì? Có ý chí, quyết tâm. Đúng rồi, cầu tiến, không có sợ thất bại. Thất bại thì làm lại thôi. Rất là hay, rất là thích. Ưu điểm của em là gì? Dạ về tính tình của em á thì theo nhận xét xung quanh của mọi người á thì em một là người hiền nhưng kèm theo đó là khó tính. Nhưng đối với riêng cá nhân em thì em có cái nhận xét của em là một người không phải dạng hiền, thứ dữ chứ không phải dạng hiền. Sao nó mâu thuẫn quá vậy? Dạ tại vì là lúc mà tiếp xúc với người ngoài á, thì mình sẽ có lời ăn tiếng nói khác. Nhưng mà khi mà ví dụ đối với một đối tượng thì mình sẽ có cái cử chỉ và hành động khác nhau. Nên đa số rồi em gặp mọi người em ít nói, mọi người kêu em hiền, nhưng mà thử là trúng tần số của em thử. Tức là ý nói là đi với bụt mặc áo cà sa, đi với ma mặc áo giấy đó. Dạ. Một con người dễ sợ. Nên em mới kêu em là thứ dữ chứ không phải hiền. Sống mình nương theo chiều gió đó, gió chiều nào là đi theo đó luôn. Không, cái đó là không anh. Không hả? Không. Xém chút bị chú Quyền Linh gài rồi. Rồi để tôi qua tôi hỏi bên kia coi. Tiền Giang là quê tôi. Chào cô gái Tiền Giang. Quê mình ở đâu vậy? Huyện nào? Dạ ở huyện Châu Thành ạ. Trời đất, ngay huyện tôi luôn. Nhà ở xã nào? Dạ xã Thông Hưng ạ. Trời ơi, kế bên xã tôi luôn. Được rồi. Hỏi coi có bà con không? Không, bà con tôi biết liền. Bà con đi thi nó gọi tôi hỏi liền. Bây giờ ưu điểm khuyết điểm là gì nè? Dạ ưu điểm của con thì khá vui vẻ, hòa đồng ạ. Cũng dễ tính, yêu động vật. Yêu động vật. Yêu con gì? Dạ chó. Chó mèo, nói chung là động vật các thứ. Rồi có nhiều người yêu con heo. Con heo dễ thương lắm. Bây giờ có xu hướng nuôi heo đó. Vậy anh Thư đó. Đúng rồi, dễ thương lắm ha. Rồi bây giờ khuyết điểm là gì? Khuyết điểm của em thì khuyết điểm của con thì tính tình hơi thẳng thắn, cho nên là đôi khi làm người khác buồn. Dạ. Thẳng quá mất lòng đúng không? Dạ, cũng ngại tiếp xúc gặp với anh nào nó trời em ngồi xấu quắc rồi. Ông xấu thiệt rồi mới nói đúng không? Nhưng nếu mà thằng vậy thì nó ôi anh cũng được, nhìn cũng được, vậy đi, thấy không? Chứ đừng có mất lòng, thẳng quá mất lòng ta, hiểu không? Đúng không? Có đúng không? Thì đâu tới mức đó, chỉ là người quen thôi chứ người lạ thì không tới mức đó chú ơi. Bây giờ con muốn tìm một người thôi giờ con có mấy mối tình rồi? Dạ con chưa có mối tình nào. Chưa có hả? Dạ. Trời, người Tiền Giang tôi dễ thương trời. Chưa có mối tình nào luôn hả? Ở bên đây chưa có mối tình nào. Đó giờ có yêu đơn phương hay là để ý người nào không? Dạ không ạ. Không luôn hả? Không có crush ai luôn hả? Dạ không ạ. Học trường nào ra vậy? Dạ trường Vĩnh Kim ạ. Trời ơi, học chung trường tôi luôn mọi ơi. Chú học trường Vĩnh Kim luôn nè. Dạ. Thời xưa chú học thầy hiệu trưởng trường thầy Đường, cô Đậu này kia đó. Đồng môn. Đồng môn, đồng hương luôn. Trời ơi. Vậy là phải cố gắng đó. Cố gắng giúp đỡ thôi. Cố gắng giúp đỡ mà mới được không con. Tìm hiểu kỹ. Đó, bây giờ qua đây mình hỏi bên đây là bao nhiêu mối tình rồi? Dạ. Cùng xa. Gần luôn hả? Dạ lúc đăng ký thì em chưa có mối tình. Nhưng mà tại vì em đăng ký năm 2015 rồi. Trời ơi, đăng ký từ năm 2015 nữa nè. Lúc đăng ký chưa có bồ. Nhưng mà đăng ký xong vài tháng thì em bồ. có quen một bạn. Quen được 3 năm thì chia tay.
gọi là cũng là mối tình đầu. Thì mối tình của em với bạn đó cũng giống như là bài hát là Đừng Tìm Tôi Ngã vậy á. Bạn ấy cũng bị chị Hiếu nên về ngoài Bắc sống, em thì cũng không ra được, bạn ấy cũng không về nên hai người thì chia tay mối tình đó. Bắt đầu mới tới trở lại đây đúng không? Dạ. Vậy là cái duyên nợ rồi đó. Lúc chia tay được 2 năm thì tháng 12 vừa rồi thì em cũng vô tình em lên lại đăng ký lại cái thì được. Đúng luôn đúng không? Dạ. Trời ơi. Như vậy là có duyên với bạn mối hẹn hò đó. Dạ. Ủa quê em là đâu quên rồi? Dạ em ở huyện Hàm Tân, Bình Thuận. Hàm Tân, Bình Thuận. Bây giờ em ở thành phố Hồ Chí Minh với không, ai? em ở Biên Hòa, em ở một mình ở Biên Hòa. Một mình em ở với ai? Dạ em không, em ở nhà ai chứ quên? Dạ em ở trọ thôi. Ở trọ đúng không? Bây giờ nè, tôi hỏi tương lai mình sẽ tính như thế nào nếu mình mở quán cà phê thì mình ở Đồng Nai hay mở thành phố Hồ Chí Minh, hay mình muốn lập nghiệp ở Đồng Nai hay lập nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh? Dạ trước mắt thì em sẽ lập nghiệp ở Biên Hòa. Tại vì em vô từ 2009 đến giờ là em sống và làm việc ở Biên Hòa hết. Có các mối quan hệ rồi đúng không? Dạ. Nếu mà kinh doanh thất bại á thì có cái này là dự phòng. Thì một là quay lại cái nghề bếp, hai là rút về quê, rút về nhà. Bình Thuận. Dạ. Tại vì nhà em cũng gần, nhà em từ đây từ thành phố về cũng 150 cây thôi à. Dạ. Từ đây về Tiền Giang tôi có chưa tới 100 cây, xong về Tiền Giang về Tiền Giang đi. Cái đó là dự định ban đầu. Cái đó là lúc mà em gọi là chưa có gia đình, nhưng mà lúc có gia đình có nhiều thay đổi, mình không thể nói, ví dụ như mình có thể vì bạn gái mình đi đâu đó, chuyển đi đâu đó, hoặc là vì bạn gái mình có thể chuyển quán của mình xuống dưới Tiền Giang luôn cũng được. Được, cái này được. Tôi rất là thích cái anh này luôn á, thích cái suy nghĩ của anh. Thật ra cái đó là suy nghĩ rất là thoáng. Ở đâu có tiền, ở đâu phát triển kinh tế mình ở đó. Dạ. Thường anh Quyền Linh có thấy là nếu như mà bạn trai nào mà cái sự nghiệp chưa có nè, nhà cửa chưa có là thường là Ngọc Lan hay bàn ra lắm, nói thiệt. Tại mình phải bảo vệ bạn gái, nhưng mà riêng với bạn này á thì có bản lĩnh. Bạn này rất là bản lĩnh, rất là cầu tiến và quyết tâm phải làm cho bằng được, cho nên là riêng với bạn này là một chút mà chị sẽ nói vô không. Nhưng mà cái này thì em nói thật, tại vì em cũng bị chê nhiều lần là mấy bạn nữ chê em là không có chí, tại vì không thấy em có công việc ổn định, em cứ nhảy cái này qua cái khác, nhảy cái này qua cái khác. Không, cái này là chị thấy em ai nói em như vậy là chị thấy không đúng á. Nói cũng đúng nhưng mà không đúng. Không. Thử coi giờ tôi nói gặp một đàn ông mà cứ nay này mai gì kia, không có ai ổn định chứ, mà cũng thấy tiền bạc không có gì chứ, thấy lang thang hoài tao cũng lo chứ. Bạn này có một cái nghề đó là đầu bếp. Nghề đó là cái nghề để làm gì? Dự trù những lúc thất bại sẽ quay lại cái nghề đó để kiếm tiền. Còn mở cà phê đó là đam mê, và bạn đó quyết tâm phải thực hiện được cái đam mê mình cho bằng được. Ủa, đam mê không có tiền lấy dạ, gì đam mê? Giống như em nghĩ là giống cái bếp gọi là cái nghiệp của em rồi, còn cái mở quán coi như là cái nghề. Tại vì cái bếp đó là cái nuôi sống của em. Đây nè, em trai thân mến, người mở quán, mở bếp, mở cà phê đứng đây luôn nè. Thật ra cái nghề em rất là dễ kiếm tiền. Dạ. Không chỉ mở quán cà phê mà trong quán cà phê có thể bán các món ăn luôn, nó 2 trong 1 luôn, thì em dễ kiếm tiền hơn. Còn bây giờ mở quán cà phê, ta tới quán cà phê ta đi ăn chỗ khác, tự nhiên cái nghề em để làm cái gì? Em phải khai thác cái nghề của em. Và thật ra cái bạn này á cũng rất là dễ phát triển nếu như các bạn có mặt bằng tốt, chỉ cần 1 năm 2 năm là các bạn phát triển ngay. Nếu đúng mà em nấu ăn ngon, đầu bếp giỏi, quán cà phê đẹp thì làm giàu mấy hồi em. Thành ra là bây giờ phải tính cho kỹ nha, không thể lang thang như thế mãi được. Lang thang như người ta nói là người nghệ sĩ lang thang ngoài trên phố, bỗng thấy mình chẳng nhớ nổi một con đường, như thế lang thang hoài à, không thấy nhớ đường nào à. Vậy rõ ràng là bạn này đang bị thiếu một cái người để tính toán cho bạn. Chính xác luôn. Cái này thì em cũng chia sẻ một tí là cái việc đồ sách sáng nay là em vừa lên đây thì chị giám đốc cũ là nhắn tin kêu em về lại làm cho chị, là làm bếp á. Em kêu chị ơi để em mở quán đi, phải làm chủ em. Dạ. Em quyết tâm lên làm chủ cho bằng được. Anh nói em nghe nha, người Tiền Giang quê anh dễ thương lắm á, nhưng mà phải lo lắng cho người ta, chứ không phải là bây giờ ta sẽ tạo điều kiện, thậm chí về Tiền Giang tôi tạo điều kiện cho nấu ăn mở bếp luôn được không? Cái đó thì có ngon nha. Trời ơi, bây giờ là được á, nhưng mà vấn đề là anh khuyên em nên nghĩ một vấn đề nào đó chính
chứ không thể nào mình cứ lang thang vậy mãi được, em hiểu không? Dạ. Bây giờ nè, nếu như bây giờ yêu thì cứ yêu thời gian, nhưng mà trong lúc yêu nhau á là phải tìm một cái nơi nào đó mặt bằng, mở quán liền, cà phê và bếp luôn, không có thể là lang thang vậy mãi được. Người đàn ông không ổn định là không ai thích hết trơn á. Dạ đúng rồi. Bạn này không phải không ổn định, mà bạn này chưa có đủ điều kiện để ổn định. Bạn Ủa không đủ điều kiện lo cho mình lấy gì lo cho vợ được? thì biết là vậy anh, nhưng mà tôi nói thiệt sao chứ, tức là Cái này là một phần, cái này là em chia sẻ thêm một phần nữa là em mở quán bây giờ tại vì là hiện tại là em đang có độc thân, nên em quyết tâm em dám mở quán. Tại vì em lúc mà em có gia đình rồi thì em không dám mạo hiểm như vậy nữa, em phải có nguồn thu nhập ổn định để lo cho gia đình. Đúng. Thì nên em phải tranh thủ cái lúc mà em còn độc thân, em chưa có gia đình, thì em phải làm được cái ước mơ của em từ hồi sinh viên bây giờ. Và bây giờ nè, nếu chúng ta hợp với bạn gái bên kia, chúng ta phải suy nghĩ ngay, phải làm liền để có một tương lai cho cái người bên cạnh mình. Bây giờ không còn kịp nữa để lang thang đâu em. Em năm nay cũng lớn tuổi rồi. Dạ mấy ngày nay là em đang chạy lông bông đi kiếm bằng lên nha. Người đàn ông mà cứ lang thang hoài, thật ra mấy cô gái nói đúng đó, tao không tin tưởng đâu. Dạ. Cái nghề của em thật ra nhiều người có nghề chứ. Sao? Bà mối sao? Bà còn binh gì nữa? tôi vẫn binh, là tại vì tôi nếu mà là tôi thì tôi sẽ rất là ủng hộ và tôi sẽ hỗ trợ. Hỗ trợ gì cứ lỗ hoài, thất bại hoài. Không phải là hỗ trợ về mặt kinh nổi. tế, nhưng tôi hỗ trợ về mặt tinh thần, tức là tôi vẫn ủng hộ bạn trai này. Nếu như đây là cái người mà tôi sắp tìm hiểu nha, là tôi sẽ ủng hộ về mặt tinh thần của bạn này cứ làm, mình còn trẻ. Giờ tôi với ông hơi khác nhau hả? Khác nhau hoàn toàn. Để tôi nói cho bà mối nghe nè, đam mê và ổn định nó khác nhau. Chúng ta có một ưu điểm và một khuyết điểm. Chúng ta chạy theo đam mê rồi cuối cùng thất bại hết. Cái đam mê này là cái này thì em đam mê là một phần. Tại vì quan điểm của em là phi tương bách phú. Thì bây giờ là em muốn giàu thì em phải làm chủ. Thì đó. Cho nên là em không muốn. Nhưng mà đam mê không phải nghề của em. Cái này là em pha chế từ A tới Z được. Tại vì đam mê phải là cái nghề anh nói nè. Chúng ta có hai cái, một là ưu điểm khuyết điểm. Mình lo tăng cái ưu điểm lên đi để phát triển, để kiếm tiền đi, không cứ lo cái khuyết điểm để cái đẩy khuyết điểm cuối cùng là cái khuyết điểm nó kéo em xuống, cái ưu điểm mất luôn. Em thì thấy trong kinh doanh là bạn này có đầy đủ điều kiện, chỉ thiếu cái sự may mắn thôi để thành công, nên là em vẫn ủng hộ. Em đam mê mở quán cà phê thất bại lần nữa thì sao? Tại sao cái chắc ăn không làm đi? Dạ trên đời này đâu có gì chắc ăn đâu anh. Ví dụ nếu mà làm bếp cái đó là đi làm thuê thì em chỉ là, ví dụ như em đi làm mấy năm, thực sự ra đồng lương thì em cũng có tính tích góp được cái vốn em mới mở quán cà phê. Nhưng mà để mà lúc cái này là em lúc mà em còn độc thân, nhưng mà khi có gia đình thì cái số tiền mà đi làm thuê đó không đủ dư dả để mà lo, nên em mới là hy vọng mình kinh doanh để mình lo cho gia đình sau này. Cái quan trọng là bạn này vẫn có một cái nghề, cho nên bạn này không có sợ về cái vấn đề là kinh doanh thất bại thì không có cái để ăn. Với lại bạn này đã tích góp rồi. Anh nghe câu chuyện của em á, anh là kinh nghiệm về kinh doanh này kia đủ á, nhưng nghe câu chuyện em anh cũng hơi lo đó. Em đã thất bại 2 lần rồi. Nếu chúng ta thất bại một lần nữa, chúng ta không đủ sức để đứng dậy đâu. Nghe lời anh đi. Ăn chắc mặc bền. Có trước cái đã, thủ chắc cái đã. Bây giờ em thất bại lần nữa, coi em hết tiền lấy vợ luôn. Em hết tiền để lo cho người. Dạ tiền lấy vợ thì có mẹ lo anh ơi, lo gì? Hả? Tiền lấy vợ có mẹ không, lo. Câu này là không đồng ý nha. Câu này là không đồng ý nha. Không, tại này thì nói thiệt là không, nếu có mẹ lo thì được. Không, tôi có không đồng ý, đàn ông vậy không được. Cái này là anh Quỳnh Linh nói là hết tiền lấy vợ, thì em kêu tiền lấy vợ có mẹ lo gì. Tại vì ở dưới quê mẹ nó cũng đang hối lắm. Nói chung là em cũng đã có một cái phần tích góp để em lấy vợ đúng không? Còn kinh doanh đó là cái phần riêng đúng không hay sao? Nói cho rõ nè. Dạ không, là toàn vốn của em nó đập vô kinh doanh á. Đó thấy chưa? Nó đánh bài mà, 1 ăn 2 là thất, 1 ăn 2 thua luôn mà. Thôi chơi về không được. Bây giờ tôi không cãi lộn nữa. Chị chúc em là lần này nó phải thành công. Bây giờ thôi giờ không nói trước được đúng không, nhưng mà chị vẫn cầu mong cái điều đó, tại vì chị rất là thích cái ý chí của em. Kinh doanh nó là cái chuyện may rủi nữa, 50% đó là năng lực của mình, nhưng 50% đó là phụ thuộc vào chuyện may mắn nữa, và chị chúc em may mắn. Rồi bây giờ mình nói về cãi lộn chắc tới sáng mai quá à. Mình nói về cái câu chuyện là mẫu hình bạn gái lý tưởng là gì đi. Tôi phải cãi cho ra tới luôn. Tôi cũng rất là bên người con gái của tôi vậy, nhưng mà có điều là tại vì nhà nó tôi im luôn rồi. Tại vì tôi rất là hay
nói chung là tuổi trẻ là phải thử thách. Đó, không, anh nói thật anh trai nè, em là có chí khí đó, em có bản lĩnh đó, nhưng cái gì chắc làm đi em. Mình cũng lớn tuổi rồi đó, cơ hội không còn với em nhiều đâu. Thật ra là khi con người ta đã thất bại đến lần thứ 3 rồi đó, cả con người ta nó sụp đổ luôn em, không thể gượng nổi đâu. Vậy không. Thì á, trong giai đoạn này thất bại anh nói chúng ta thủ chắc ăn hơn, thà có ít còn hơn là liều mạng quá không còn gì hết, không? Đó là ý của anh thôi, còn tùy em thôi. Bây giờ mình anh là nghe kinh nghiệm trong kinh doanh. Bây giờ mình nghe cái suy nghĩ của bạn gái nè, khi mà nãy giờ nghe bạn trai kể vậy rồi có bị hoang mang hay như thế nào đó, em cảm nhận như thế nào? Dạ hoang mang chị, tại vì 32 tuổi mà chưa có công việc ổn định thì thấy lạ. Không phải là không ổn định, trời chết rồi, sao suy nghĩ của tôi nó khác quá vậy trời. Thôi không bàn tới chuyện này nữa, tí là cho hai bạn bạn nhau. Không, mình phân tích để cho các bạn nghe hết, gia đình hai bên nghe hết để hiểu. Thật ra là mai làm mối nó khó, không phải là bằng mọi giá ta lấy nhau hoặc bằng mọi giá ta bấm nút đâu, mà mình phân tích cho hai bên cùng hiểu để nhận ra những đâu là khuyết điểm, đâu là ưu điểm của mỗi bên. Vậy thôi. Ơi, cho anh hỏi ví dụ như vì vậy theo ý em là em muốn có quen một người có công việc ổn định, đi làm ăn lương hàng tháng như vậy ha em? Bạn hỏi em. Dạ cũng có thể như vậy, hoặc là tự kinh doanh ở nhà cũng được. Nhưng mà nghe anh nói thì anh chưa có gì cả. Có đó, có vốn mới kinh doanh đó. Thôi giờ chúc các bạn mở màn, mở rào các bạn sẽ nói chuyện nha. Ủa mình chưa nói chuyện người thân luôn đó. Ủa gì hả? Chưa thăm thân. Bây giờ nè, bây giờ tranh cãi cái chuyện làm ăn hoài, tôi tưởng đâu là nhà của tôi không à. Tôi tưởng tôi đi kiếm chồng cho tôi. Tôi tưởng đâu cái kiếm chồng cho em gái tôi không, thành ra bây giờ tôi tranh cãi quá trời luôn. Bây giờ nè, em trai muốn một mẫu hình lý tưởng như thế nào? Dạ ở lứa tuổi của em thì bây giờ thì em chỉ cần là người về cái ngoại hình á thì dễ nhìn thôi, chủ yếu là cái tính tình của người đó, biết quan tâm cho nhất là những người thân trong gia đình, biết suy nghĩ cho người khác tí và không có đinh đá. Bạn đây hiền lắm. Hiền nó hơi nhát luôn á, không mạo hiểm. Anh tính em thì tính mạo hiểm. Còn em gái bên kia mẫu hình thế nào? Mẫu hình của con thì cao ráo, dễ nhìn, có công việc ổn định và phải chín chắn ạ. Bên kia thì chín chắn, nghề ổn định là có. Nghề thì có nhưng mà chưa làm thôi. Nghề thì có. Không, nghề đầu bếp tốt lắm đó nha. Đúng rồi. Thật ra nghề đầu bếp nghề đó đâu có sợ khổ, là ăn cả đời không hết luôn á, nhưng vấn đề có chịu làm hay không thôi. Rồi bây giờ mình hỏi người thân đi hả? Người thân đúng rồi. Em đi với ai cơ? Dạ em đi với chị của em. Dạ trước hết đó là con xin chào chú Quyền Linh, chị Ngọc Lan cùng toàn thể khán giả trong trường quay. Em là chị của Quỳnh Như. Thì em của em thì tính nó hay nhút nhát lắm, với kín kẽ nữa, cho nên là cho tới bây giờ vẫn chưa tìm được nửa của mình. Nên là đến tham gia chương trình này cũng mong tìm được một người đàn ông quan tâm, chăm sóc, thấu hiểu em ấy. Thì về phần của bạn nam này thì em thấy bạn nam thì thân hình cũng cân đối, vui vẻ, năng động, cũng có trì trí trong công việc, là không sợ thất bại. Thì hai bạn đến đây thì cũng là cái duyên rồi, thì một chút nữa mà có gặp mặt nhau mà nếu mà thấy có cảm xúc thì bấm nút cho nhau cơ hội. Thì chị lúc nào cũng ủng hộ cái quyết định của em hết. Thì nếu mà có hợp ý với mình, cảm thấy hợp ý với mình thì em cứ bấm nút, thì chị luôn ủng hộ em. Nhà mình có kinh doanh mua bán gì không em gái? Dạ có. Bán gì? Dạ làm đại lý ga. Hả? Dạ làm đại lý ga. Đại lý ga, rồi bán gì nữa không? Dạ tạp hóa, là bia vậy, nước vậy đó. Trời, thế ông ta cũng kinh doanh phải không? Dạ nhà mẹ em cũng bán tạp hóa. Ủa vậy đó hả? Vậy hai nhà bán tạp hóa hết, mình trao đổi làm đại lý, mai mốt tôi bỏ nước rửa chén rửa tay, nước lau sàn, nước giặt chả. Trời ơi lợi dụng dễ sao. Tại họ hàng bên nhà gái thì con là bạn từ thời sinh viên của Trí. Thì Trí thì nói chung cái chuyện lập nghiệp của Trí thì nó từ cái hồi lên năm nhất thì
Trí là có chí lập nghiệp rồi, tự lập nữa, cũng chịu khó nữa. Thì lần thứ hai như chú Quỳnh Linh đã nói là bây giờ là bất quá tam thì tất nhiên là chắc Trí cũng đang dốc hết sức để làm cú chót thôi. Còn không thì cũng an phận lại, nếu như mà cảm thấy như đủ bản lĩnh không ấy vậy thì có thể là sau này mà như trở thành người quan trọng của Trí rồi, đủ phân lượng trong lòng của Trí rồi á, thì có thể Trí sẽ theo như là sống một cuộc sống bình phàm thôi. Còn không thì cổ vũ cho Trí thực hiện cái dự định của Trí, cái ước mơ của Trí từ hồi mình biết Trí tới giờ. Làm hậu phương ha. Vâng. Tại vì suy cho cùng thì bây giờ Trí phấn đấu cùng nỗ lực lo cho người con gái đi cái cảnh Trí sau này thôi, chứ vậy. Rồi, cảm ơn em trai. Thôi bây giờ hai bên gặp nhau đi, rồi chúng ta sẽ bàn tiếp. Mở rào. Em cứ cho cơ hội đi, chị thấy con này dễ thương này được. Chị chịu đó. Bắt đầu đi Trí. Đến với chương trình đó, anh có món quà, cái này là từ tay anh làm. Cảm ơn tặng anh. em. Mình có thể mở ra không? Mua nhà và những đứa trẻ đó. Tặng cái nhà thì cũng biết là anh có cái suy nghĩ gì, là cũng muốn là hai ta là cùng nghĩ tới cái vấn đề là xây dựng mấy nhà riêng cho chúng mình. Dạ vâng. Rồi, hai bạn về đây đi. Chàng lãng tử của tôi, Rất là khéo. hãy cầm cái đàn và hát một bài hát nào đó để chúng ta gọi là tạo nên những cảm xúc ban đầu. Em thích nghe nhạc gì? Nhạc trẻ đi ạ. Em về em chịu khó nghe bolero nha. Hỏi tao thích nghe nhạc nào, tao kêu nhạc trẻ đi, về em chịu khó nghe bolero. Ông này cũng đặc sắc lắm nè. Dạ em xin gửi bài Tôi Vẫn Cô Đơn. Tôi vẫn cô đơn, em dù đẹp như mộng mơ. Tôi vẫn cô đơn, chưa hề nói yêu bao giờ. Tôi vẫn cô đơn, không người thương, không người nhớ. Yêu một mình trên phố, hồn không nắng không mưa. Tôi muốn quên em những ngày đời giàu sang. Tôi muốn quên em những tình nghĩa thua bại vàng. Tôi biết em đang âm thầm ước mơ nhiều lắm, mà mình thì tay ngắn, làm sao với được em. Nhưng khi hoàng hôn lẻ bóng, những đêm nằm nghe gió lộng ngoài trời hiu hắt mưa rơi, lòng tự hỏi lòng cuộc đời đơn côi có buồn không. Tôi vẫn cô đơn, không hẹn sầu, không hận dối. Tôi vẫn cô đơn, câu chuyện đắng cay nhiều rồi. Xin hãy cho tôi gian hạnh phúc em lần cuối. Dù tình là mây khói, là cái đắng người ơi. Xin hãy cho tôi gian hạnh phúc em lần cuối. Dù tình là mây khói, là cái đắng người ơi. Đàn cho em gái hát bài đi, nhạc trẻ đó. Con không biết ca đâu chú ơi. Nói bình minh ơi vậy chưa, cà phê sáng với tôi được không? Thôi được rồi, hai đứa nói chuyện với nhau đi nào. Cảm nhận về nhau như thế nào? Bây giờ mình kéo rào ra đó, nghe anh hát rồi đó.
Em thấy anh như thế nào? Thấy anh cũng trước mắt thì thấy anh cũng chín chắn, thấy anh cũng có chí đó. Cái này thì anh tin chí mà lo gì. Rồi gì nữa? Thấy đẹp trai không? Bây giờ nè, một đứa Tiền Giang, một đứa em có thấy anh đẹp trai không? Biên Hòa. Dạ cũng được ạ. Cũng được thôi hả? Cũng được là giống cái câu trả lời nãy chú Linh đề nghị á. Một người Biên Hòa, một người ở Tiền Giang đó, hẹn hò sao nè? Em thấy cũng hơi xa. Nếu mà hẹn hò thì chắc khó gặp nhau lắm hả? Có hay không cái đó là do mình thôi. Ví dụ thu xếp, ví dụ anh không thu xếp được thì em có thể thu xếp lên anh, còn ví dụ em không thu xếp được thì anh thể thu xếp lên em, hoặc là hẹn nhau lên thành phố. Cái đó là do mình thu xếp thôi. Dạ. Thực ra thì từ khoảng cách giữa hai cũng không phải là xa. Tại vì em cũng từ nhỏ tới lớn em cũng loanh quanh ở Tiền Giang không mà, cho nên không có đi tới. Vậy hay rồi, vậy tí đó về anh lệnh với Biên Hòa chơi. Có gì lệnh dẫn về bình thường luôn. Nhà anh mấy chị em vậy? Nhà anh thì đông lắm, hết 6 người. 6 người hả? Anh con út hay sao? Anh áp út. Anh có một người em nữa, cũng có bạn gái ở Tiền Giang hay là An Giang luôn. Anh cũng có một anh rể ở Đồng Tháp luôn. Nên về miền Tây thì cũng dễ. Vậy nếu cưới nhau về thì ở đâu vậy anh? Dạ cái đó thì ở nhà mình thôi. Nhà mình là ở đâu? Mình tự xây nhà mình ở chị. Còn xây cái ở đâu thì cái đó tùy. Thì, cái này là em có quan ngại về hiện tại thực tại của anh hay không? Ví dụ như anh đang có thể nói là một từ gọi là lông bông như vậy á, em có quan ngại cái vấn đề đó hay không? Thật ra em là một người cũng kiểu như kém về mặt tính toán về kinh doanh á. Em muốn kiếm một người nào đó có thể lo cho em được, có một công việc ổn định để mà có thể sau này khi tiến tới hôn nhân thì có thể lo được cho gia đình. Vậy thôi, em chỉ cần vậy thôi. Nói chung là lúc đi học thì anh cũng học toán cũng giỏi, nên cái đó yên tâm, anh tính cho. Dạ. Tính về bán ga nước ngọt đi. Anh xin phép được cầm tay anh. Dạ. Nhắm mắt lại thôi. Chi anh? Nhắm mắt lại thôi. Tính hung ta hả? Chi vậy? Làm sao hung được chứ? Không, em nhắm mắt lại đi. Tao chưa có người yêu đừng làm tao sợ nha. Em cảm thấy sao? Có bị điện giật không? Em thấy tay anh ấm. Ấm. Vậy có. Không, tại vì lúc mà mình theo em, ví dụ lúc mà cầm tay á, mà mình nhắm mắt lại mình cảm nhận được cái gọi là cái phần tiếp xúc da thịt của đối phương á, thì mình có ví dụ như có cái gì là gọi là truyền qua á. Vậy em thì thôi miên hay là nó đọc suy nghĩ của người ta giống trong mấy cái phim không à? Tại vì em muốn là ví dụ cầm tay bằng nữ thì ví dụ cảm nhận đối với bạn nữ, mình sẽ có cảm giác gì đối với bạn nữ đó, và bạn nữ đó sẽ có cảm giác gì khi cầm tay mình. Vậy rồi cảm giác của em như thế nào? Dạ tê, dạ lột tê. Em có nhắm mắt lại không? Dạ có chứ. Nghiêm túc không? Dạ có chứ. Con gái người ta có 20 mấy tuổi á, chưa có mối tình nào đó. Thật ra cái này thì cô gái rất là cũng hơi ngờ, tại vì 20 mấy tuổi thì bạn cũng là em cũng là đẹp gái. Mà chưa quen ai thì em cũng hơi có nghi ngờ. Nghi ngờ gì? Không biết có thích nữ không? Có thích nữ em? Dạ không ạ. Tại vì em muốn có một quan hệ nó chín chắn hơn để sau này tiến tới hôn nhân. Còn những người mà em đã gặp trước đây á, thì em có cảm giác nếu mà em quen người đó thì
không có kết quả sẽ không đi tới đâu được, cho nên là em không muốn quen. Người ta không muốn quen, ta muốn gì chắc chắn đó. Đúng rồi. Người ta không muốn lông bông, không muốn Cái lang này thang. thì anh kết và anh là cũng con người như vậy. Ví dụ anh đã xác định quen người đó là anh đã xác định là người đó sẽ là anh có ý cưới, anh mới quen, còn không phải là anh cho qua, không có quen. Rồi khoảng bao lâu, em hỏi đi, nhà gái khoảng bao lâu thì em có thể kết hôn được? Bây giờ là 24 tuổi đúng không? Dạ. Đó, em hỏi đi. Cái này thì có thể là em không có hỏi câu đó, tại vì theo suy nghĩ của em thì bao lâu thì do có tình yêu với hai người thôi. Thôi không hỏi thôi. Giờ muốn hỏi gì nữa không? Ví dụ như cưới rồi em có về làm dâu Bình Thuận được không? Giả sử như anh không về được Tiền Giang á, thì em có về làm dâu được Bình Thuận không? Nếu chỗ đó có thể kiểu như là làm ăn được ở đâu thì ở chỗ đó thôi. Em thì không quan trọng chuyện đó đâu. Vậy là hỏi gì nữa không? Dạ. Con có hỏi gì nữa không? Nên con cũng không biết hỏi gì nữa. Tại vì con cũng khá nhút nhát khi đứng trước đám đông á. Con hỏi xem. Mới 24 tuổi à, nó chưa ra đời, nó chưa có va chạm cái gì hết trơn á. Chưa hình dung được chưa hình dung được tình yêu, chưa hình dung được cái con đường gọi là yêu đương, nó trắc trở lắm con, thấy không? Đây là một cô gái cần một sự nghiêm túc trong tình yêu, cần một sự chăm sóc, quan tâm nhiều hơn trong tình yêu. Đấy, bởi vì bé còn trong veo rồi, thấy không? Kinh doanh thì rất là mà đang trong giai đoạn start up thì chị Lan nghĩ là bạn không có nhiều thời gian, đâu, nên là hai bạn phải cân nhắc. Hồi nãy em cũng rung quá, em không quên cái để ý là cái phần giới thiệu của em là em làm bên gì? Em làm bên công việc gì? Em làm nhân viên trong kho của một công ty gần nhà. Bây giờ là thật ra nói này nè, chúng ta chỉ thật sự thất bại một khi chúng ta từ bỏ mọi cố gắng. Cứ cố gắng lên, nhưng mà nó cũng có giới hạn của nó. Lần thứ nhất, lần thứ hai, lần thứ ba. Bây giờ thì tuổi em bắt đầu cũng đã lớn rồi. Nếu như em xác định quen một người nào đó thì em phải gọi là chín chắn hơn trong việc kinh doanh nữa. Nếu khi em quen người ta rồi em lỡ chẳng may thất bại lần nữa thì thật ra nó rất là sốc trong cái việc thất bại lần thứ ba. Rồi giữa tình yêu giữa em với người đó nó cũng rất là khó khăn luôn á. Các bạn là như vậy. Thành ra ngay bây giờ nếu như tụi em bắt đầu ngay bây giờ đó thì tụi em cũng bắt đầu kinh doanh luôn. Hiểu không? Chẳng may mà thật ra kinh doanh chỉ trong 6 tháng chúng ta có thể biết được thành công hay thất bại liền. Rồi từ đó chúng ta có thể thấy thất bại rồi thôi dừng lại và thôi xin tiền ba mẹ làm ăn gì cho nó chắc, hoặc đi làm đầu bếp luôn. Theo anh là như vậy ha, đừng để lâu quá. Tụi em á chỉ cần 1 năm nữa thôi là cái cơ hội đó cũng khó có lắm đó nha, không? Và trong năm nay bằng mọi giá, một là mở quán cà phê, hai là mở quán ăn, phải làm liền luôn. Nếu thật ra xin lỗi anh không có nói gì, nhưng mà nếu chẳng may cuối năm nay thất bại, đầu năm sau ta sẽ tính một cách khác. Còn nếu như để kéo dài thất bại hoài thì nó nản lắm nha. Ok, đó là cho phân tích của anh thôi. Còn bây giờ tùy các bạn các bạn phải tự lựa chọn cho mình. Nào, để tay vào nút bấm đi các bạn. Bấm hay không là quyền của các bạn. Ở đây chúng tôi chỉ phân tích tất cả những cái mặt yếu, những mặt lợi, những cái mặt thuận lợi các bạn, những điểm mạnh, điểm yếu các bạn. Những cái điểm nào các bạn chưa gọi là suy nghĩ tới, hướng tới thôi. Còn quyền quyết định bấm hay không là do các bạn nha. Chúng ta bấm bằng cả trái tim của mình. Bấm là cho chúng ta một cơ hội để đi đến hôn nhân. Bấm là để chúng ta có thể cùng người đó nắm tay đi suốt cuộc đời. Nào, 1 2 3. Hết thời gian. Em gái không bấm. Con có thể nói lên suy nghĩ của mình. Thật ra thì tuổi của con vẫn còn nhỏ,
con cũng không có giỏi tính toán gì, cho nên con muốn tìm một người ổn định hơn, chín chắn hơn để sau này lo cho con được. Đúng. Chứ bây giờ mà còn lông bông thì hoang mang lắm. Tại vì con cũng không có giỏi tính toán gì đâu. Giờ vậy nè, nếu thật sự em thích cô bé này cũng đơn giản thôi, cố gắng trong mấy tháng này cố gắng tìm mặt bằng làm ăn, tập trung. Khi chúng ta có một chút gì đó, thậm chí lúc này vẫn làm bạn được với nhau, khi mà chúng ta sau từ đây tới cuối năm, nếu chúng ta chỉ không cần phải thành công dữ dội lắm, nếu chúng ta đứng vững, duy trì được cái quán cà phê, cái quán ăn nào đó, mình làm chủ, cho dù nó nhỏ cách mấy nhưng vẫn phải làm chủ, phải có một nơi để chúng ta đi và về, có một nơi chúng ta sinh lợi, chúng ta mưu sinh. Thì về với Tiền Giang luôn luôn đón nhận những người con gọi là có tính cầu tiến, đơn giản vậy thôi ha. Hai bạn là không đúng thời điểm. Để ra trong thời điểm mà em đang start như thế này thì em khoan hãy nghĩ tới chuyện có bạn gái để xong cái đã. Bởi vì trong thời gian khởi nghiệp chúng ta rất là bận. Tại vì cái lúc bạn đăng ký thì em vẫn còn đi làm. Lúc gọi chương trình gọi thì ra cái em cũng ngại cái vấn đề lúc chương trình gọi là trong lúc em đang là không có công việc, chương trình gọi thì em mới ngại cái vấn đề là lên sẽ bị bên nữ ngại quan ngại. Riêng chị rất trân trọng về những cái gì mà em chia sẻ, bởi vì em chia sẻ rất thật lòng. Không có việc là đang không có việc, nhưng không phải là thất nghiệp mà là em đang start up thôi. Và chị rất là trân trọng cái ý chí của em, cái quyết tâm của em. Tại vì chị là người có cá tính, với lại chị thì độc lập về kinh doanh, về kinh tế, cho nên là với những cái người như em thì chị lại rất là ủng hộ. Chị rất là ủng hộ về mặt tinh thần để cho các bạn có thể thực hiện cái mà mình mong muốn, đó là làm giàu. Nhưng mà anh chỉ ủng hộ em ở chỗ là đầu bếp thôi. Kết hợp được thế mà. mạnh của mình, thế mạnh mình phát huy nó. Rồi khi mình có một số vốn rồi chúng ta sẽ thực hiện đam mê của mình. Mình chưa có vốn mình thực hiện đam mê của mình, khi mình thất bại mình sẽ rất là sốc. Nhưng nếu với cái nghề của mình phát triển nó, mình có vốn rồi mình thực hiện đam mê. Thật ra thí dụ như giờ anh nói, bây giờ nói ngoài lề chút xíu đi để cho em hiểu. Thí dụ như bây giờ anh hát không có hay nhưng anh rất mê hát, đam mê của anh bằng mọi thứ phải hát. Nhưng nếu mà anh cả cuộc đời cứ đi hát hoài thì anh sẽ không bao giờ thành công, tốn hết rất nhiều tiền, thậm chí anh nghèo vì đi hát luôn. Vậy thì anh phải thực hiện cái niềm gọi là cái gọi là anh có một chút tài của anh, đó là biểu diễn. Thì anh biểu diễn đó, anh thành công rồi, xin lỗi giờ anh đi hát ở đâu cũng được hết. Thậm chí là anh hát không hay nhưng khán giả vẫn vỗ tay, bởi vì anh đã thành công rồi. Đó, như vậy em nhé. Phát triển cái nghề đầu bếp đi, có một chút vốn chúng ta hãy thực hiện đam mê của mình. Ok, một chút chia sẻ với em. Cảm ơn. Rồi, chúc cho các bạn sớm tìm được bánh ghép của mình nha. Bây giờ thì chúng tôi sẽ gửi quà tặng các bạn. Tụi anh cũng chỉ chia sẻ một chút kinh nghiệm của tụi em, của tụi anh, để có thể trên con đường đi kinh doanh đó, các em sẽ tự tìm con đường của mình. Nhưng một chút chia sẻ như thế, anh nghĩ rằng chúng ta sẽ có kinh nghiệm nhiều hơn. Đúng ra chương trình không phải dài như vậy đâu. Thật ra là hôm nay dài thật, rất là dài, bởi vì anh đã chia sẻ tất cả những cái thứ mà rất là thật để dành cho các bạn. Đây, em thấy không? Anh giờ làm nghệ sĩ mà còn đi bán xà bông nữa, em hiểu rồi đó. Giàu lắm đó. Đây là bộ son Eureka do thép Vinaql gửi tặng cho bạn gái. Còn hết? Dạ còn. Đây là cốt súp gà, một sản phẩm của Cốt Việt Food, giúp cho món ăn thơm ngon tròn vị, dễ dàng hơn trong quá trình chế biến. Bếp từ Toshiba gửi tặng các bạn. Cảm ơn ạ. Thôi, đừng buồn gì cả, cuộc sống vẫn đang tiếp diễn. Chúng ta hãy hướng tới một mục đích, hướng tới những khát vọng mà chúng ta cần chinh phục nó. Phải phát huy cái ưu điểm, đừng phát huy những khuyết điểm. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn em.